Sau thời gian tìm hiểu thì cô ấy đã có chồng và chồng thì cô ấy đi nước ngoài, nhưng mà cô ấy không chia sẻ, không có cho em biết. Giấu á hả? Em lấy chồng cũng hơn mười mấy năm rồi anh ơi. Mười mấy năm hả? Dạ, tụi em thôi nhau á là cách đây khoảng 3 năm rồi anh. Nhưng mà ở với nhau mấy năm? Dạ, ở nhau cũng hơn 10 năm. Hơn 10 năm. Rồi sao chia tay em? Tại vì á là tiến tới hôn nhân năm 2019 em sanh em bé. Sanh bé xong á thì bắt đầu á là cái cuộc sống giống như ở rể á chị. Có nhiều người ta bắt người ta không có chịu ở rể. Do là lúc ban đầu á thì hai bên cái khiềm khích á, bên nội ngoại nó khiềm khích với nhau, có ngoài nhỏ nhưng mà lòng bên to. Rồi hai người đối diện nói chuyện với nhau đi. Anh cảm nhận về em như thế nào? Lần đầu tiên anh thấy em dễ thương. Dễ thương nhưng mà thương không dễ nha anh. Dễ thương nhưng mà thương không dễ anh. Em tên là Nguyễn Quốc Bình. Em năm nay 38 tuổi. Em làm việc tại thành phố Vũng Tàu. Bình làm Vũng Tàu làm gì Bình? Em làm bên cơ khí á. Cơ khí. Em ở Vũng Tàu với ai Bình? Em hiện tại ở một mình. Một mình. Dạ. Rồi gia đình em ở đâu? Gia đình em ở quê Hà Tĩnh. Hà Tĩnh ha. Rồi mời nhà gái. Dạ. Mời nhà gái giới thiệu về mình nè. Dạ, lần đầu tiên cho em phép em xin chào quý vị khán giả và hai MC dễ thương Ngọc Lan và anh Việt Linh ạ. Chào em. Dạ, em tên là Phạm Thị Hồng Nhung. Năm nay em 39 tuổi, hiện tại là em sinh sống ở thành phố Hồ Chí Minh ở quận 11 anh. Và em đang ở chung với một bé gái, con em khoảng 13 tuổi. Nhung làm công việc gì? Dạ, em đang là hiện tại là quản lý shop thời trang chị. Dạ. Mình nói chút xíu ưu điểm khuyết điểm của mình đi Bình. Dạ, ưu điểm của em là nhanh nhẹn và mạnh mẽ trong công việc, biết làm việc nhà, nấu ăn. Khuyết điểm của em thì ít nói, hay rụt rè, nhiều lúc cũng hay hơi nóng tính. Ví dụ như trong công việc em thích gọn gàng, và những cái điều mà ai mà để cái vật gì mà không gọn gàng như trong công việc hay là như trong nhà thì em cũng hay cáu, rồi lúc đó thôi. Nhưng mà Cáu rồi làm gì? thế em thử bực mình như trong bản thân mình, chứ em cũng không Có hành động gì mà không hành động. Cũng đỡ, chứ nhiều khi cáu quá hành động nó tiêu cực quá cũng không được ha. Rồi mời em gái. Dạ, cái ưu điểm của em á thì nấu ăn sao không được á. Em học nhanh, làm nhanh lắm, tính nhanh nhẹn nhưng mà rất là kỹ tính, gọn gàng, sạch sẽ. Thì lại hoạt bát, với lại em nắm bắt mọi thứ rất là nhanh. Còn nói về nhược điểm của em á thì nó hơi nóng, nhưng mà gọi là nóng theo cái kiểu giống như là mình gọi là dễ giận rồi dễ nguôi á chị. Mình giận xíu mình nguôi liền chứ không có để trong bụng lâu được. Như ai làm mình giận đó, nhưng mà mình hiểu, mình biết kiềm chế cái cảm xúc mình lại. Nhiều Xong khi do tính chất công việc em làm quản lý á. Dạ đúng rồi. Nên là nó hơi khó tí đúng không? Nhưng mà ăn thua là mình biết cái kiềm chế cái cảm xúc của mình đúng lúc. Để đừng có để nó làm chủ cái bản thân mình quá. Rồi chúng ta nói về tình duyên thuở trước đi. Nhà trai, đường tình duyên của nhà trai như thế nào? Dạ, em thì trước đây cũng có 3 mối tình. 2 mối tình trước thì cũng lâu rồi, còn mối tình gần đây nhất thì 1 năm. Sau thời gian tìm hiểu thì cô ấy đã có chồng, và chồng thì cô ấy đi nước ngoài, nhưng mà cô ấy không chia sẻ, không có cho em biết. Giấu á hả? Như là giấu anh. Thì sau thời gian em biết thì em chia tay cô ấy. Cũng ngang trái quá ha. Tức là nếu như nói cho em biết trước thì sao? Nếu như nói cho em biết trước thì có thể là tiến tới, hoặc là chia sẻ nó. Em với cô ấy có yêu nhau? Có, nói chung là hai người em với cô ấy đều nói chung là có tình cảm với nhau. Chỉ vì là cô giấu em, cô không nói thôi là em chia tay luôn? Vâng, đúng ạ. Còn bên đây thì nói trước có sao không? Nếu cái chuyện nói chung là ai có một lần sai trong cuộc đời, nhưng mà nếu người đó sẵn sàng chia sẻ trước, bày tỏ tình cảm, nói chung là bày tỏ mọi cái vấn đề trước thì có thể. Rồi giờ nói luôn nè, em gái, em lấy chồng được bao nhiêu năm? Dạ, em lấy chồng cũng hơn mười mấy năm rồi anh Linh. Mười mấy năm hả? Dạ, tụi em thôi nhau á là cách đây khoảng 3 năm rồi anh. Nhưng mà ở với nhau mấy năm? Dạ, ở nhau cũng hơn 10 năm. Hơn 10 năm. Rồi sao chia tay em? Tại vì là tiến tới hôn nhân năm 2019 em sanh em bé. Sanh bé xong á thì bắt đầu á là cái cuộc sống giống như ở rể á chị. Có nhiều người ta bắt người ta không có chịu ở rể. Do là lúc ban đầu á thì hai bên cái khiềm khích á, bên nội ngoại đã khiềm khích với nhau rồi. Lúc đó thời điểm đó tụi em chưa có gì đâu chị, chưa có giận hờn, chưa có gì hết trơn á, bình thường thôi. Thì khi mà sanh con ra xong rồi cũng về ở rể với bên em như vậy một thời gian á, thì dẫn đến là cái khiềm khích ban đầu là chưa có giải tỏa được. Có những cái cãi vã xung nhột, rồi bằng mặt mà không có bằng lòng với nhau. Cái thời gian đó từ từ người ta nhìn không được đó chị,
rồi người lớn á, lại có những cái cách riêng, cái suy nghĩ riêng của họ. Họ muốn là con mình phải được hạnh phúc thế này thế kia, rồi thế là bắt đầu mới có những cái hành động khó làm cho cái chồng của em hơi khó. Nghĩa là chồng rất muốn là yêu thương người vợ, quan tâm, bày tỏ cái cảm xúc yêu thương với người vợ, với con mình đó. Nhưng mà cái gia đình em thì do những cái hiềm khích hai bên đó chị, rồi bắt đầu là mới cản trở, có những cái suy nghĩ lời nói rồi đâm ra, rồi lúc đó chồng em chịu không có được. Lúc đó ảnh cũng không có nhậu nhiều như bây giờ đâu chị, ảnh nhậu ít lắm, nhưng mà dẫn đến cái cảm xúc đó thì ảnh nhậu nhiều quá, chính vì vậy không làm chủ được cái bản thân của mình. Rồi như vậy cũng hiểu rồi Dạ. ha. Nói cho sơ bên đây để cho nhà trai tôi hiểu. Em có nhậu không? Dạ em cũng có nhậu nhưng mà ít. Thật ra là mà ông thì cũng có uống được chút nhưng mà chúng ta phải là biết làm chủ bản thân, cũng đừng có lầy quá là được rồi, chứ không ai mà cấm đàn ông nhậu đâu. Rồi bây giờ em muốn một người vợ tương lai thế nào nè, em nói cho anh biết coi. Em thì muốn tìm một bạn nữ Chào nhà trai. hiền, đừng có hiền quá. Em thì hiền rồi nhưng bạn nữ thì nói chung là hơn em chút về như là mới giao tiếp. Cô kia là quản lý đó. Em thì hiền rồi nhưng bạn nữ cũng đừng hiền hơn em nữa. Nói chung phải bù đắp lại được đúng không? Rồi Và người phụ nữ biết chăm lo gia đình, không đua đòi và không xăm hình như là thô lỗ quá, hoặc là nói chung xăm thì được, không chính là những cái chỗ mà khuất thì được. Đừng xăm lộ đúng không? Vâng. Thì xăm trên cổ tay gì được không? Được ạ. Xinh xinh dễ thương đúng không? Anh có một cái hình dung gì về cái hình mẫu không? Cái hình mẫu lý tưởng của mình là gì? Nói chung hình mẫu người lý tưởng của em là 1,5 m đổ lên, khuôn mặt nó tròn tròn, với lại tóc ta thì dài ngắn gì cũng được. mặt tròn là được ha. Tròn cỡ vậy được không? Tròn cỡ vậy được không? Dạ được ạ, quá được. Dạ được á, quá được á. Chào em gái. Bạn lĩnh đó, cô gái này xinh dễ thương đó. Em ơi, mình mong có một người chồng như thế nào? Cái điều đầu tiên em mong người chồng á là vui vẻ. Ừ. Với lại cái cảm xúc em cũ em đã qua rồi, nên em cần một người chồng phải thấu hiểu, chia sẻ cảm xúc với mình, chia sẻ với vợ con trong bất cứ một cái tình huống nào, chứ không phải là khi mà vợ con mình nó là buồn bã hay là có một cái gì đó. Thậm chí em nói thiệt nha, nhiều lúc mình sinh con để cái khi người chồng mình không quan tâm cảm xúc của mình, mà cái em cần hơn là cứ đơn giản thôi, cứ sống vui vẻ, hòa đồng, gần gũi với mọi người và sống biết yêu thương, quan tâm, nhất là tới cảm xúc với người vợ mình. Như vậy thì gia đình mới hạnh phúc. Còn nếu như mà một người chồng mà lúc nào cũng khắc rồi gò bó người vợ như vậy thì đâm ra mình cũng sẽ không bao giờ hạnh phúc được. Thật ra khi thương nhau thì người ta phải hiểu cảm xúc của nhau, cảm nhận được cảm xúc của nhau, chia sẻ những cảm xúc của nhau. Người kia đau thì mình cũng đau, người kia buồn mình cũng buồn. Đó, như vậy là mới là tình yêu ha. Anh cũng không biết hai người thế nào, bây giờ mình hỏi người thân coi. Đúng rồi. Họ có hợp với nhau hay không Cô nha. gái đi với ai? Dạ em đi một mình chị, tại vì mẹ em ngại, mẹ không dám lớn. Có Ngọc Lan lo. Rồi em đi với ai? Thì hôm nay em đi với chị gái. Chị ruột á hả? Vâng. Rồi chào chị. Chào nhà trai ạ. Kính thưa anh chị MC, anh Quỳnh Linh và chị Ngọc Lan ạ. Em thấy em trai của em thì cũng ít nói. Yêu đương thì cậu nhút nhát lắm. Tại chị ít nói quá, chị cũng nhút nhát, em cũng nhút nhát luôn hả? Nhút nhát, đi tán gái nói không được đâu. Xong rồi. Chị thấy nhà gái như thế nào ạ? Nhà gái thì thấy cũng được, cũng xinh xắn và cũng người thì cũng khỏe mạnh. Thấy hai em đến với nhau thì bây giờ cũng cho nhau cơ hội rồi tìm hiểu nhiều hơn. Dạ. Hiền quá trời luôn. Cảm ơn chị. Thôi Mở rào ha. Mở rào. đó, nhiệm vụ của em đó, bắt đầu đi. Đầu tiên nhập mặt thì anh có một quà tặng em. Dạ em cảm ơn anh. Dạ tiện đây em cũng có món quà nhỏ xin phép tặng anh nha. Cảm ơn em. Món quà nhỏ nhưng mà lòng em to. Rồi hai người đối diện nói chuyện với nhau đi. Anh cảm nhận về em như thế nào? Lần đầu tiên anh thấy em dễ thương. Dễ thương nhưng mà thương không dễ hả anh? Dễ thương nhưng mà thương không dễ anh.
Vậy hiện tại là con gái là ở cùng với em hay là Nó ở từ nhỏ với em, với mẹ em rồi, là cũng 13 rồi. Bé cũng tự giác tự lập được hả anh, nên cũng không cần phải là lo cho bé nhiều. Còn anh là em nghe nói là anh độc thân hả? anh chưa kết hôn bao giờ? Bây giờ thí dụ mình lấy nhau về đó, quan điểm với con cái có thêm đứa nào không là nói cho nhau nghe luôn đi. Anh thì sao? Bây giờ như mình mà có thể tiến tới xa hơn thì em có thể là sinh được bao nhiêu bé, hoặc là ý của em thì như là sinh em bé hay là như thế nào? Em không có ngại, nhưng mà chủ yếu là cái người vợ của mình nó còn một cái sự người chồng cùng đồng hành với mình, thì cái việc sinh bé, sinh 2, sinh 3 gì á thì không có ngại gì hết, không có ngại gì với em. Tại vì anh biết là khi mà một nữ mà sanh rồi thì vì em qua cái cảm giác rồi đó em biết, nên là khi mà muốn có một đứa nữa, bước thêm một bước nữa, thì cái việc mà đẻ con cái á cũng là người phụ nữ chịu, mang nặng trên đó cũng cho người phụ nữ chịu hết. Nên em muốn là hơn bao giờ hết đó là cũng phải có người chồng đồng hành với mình. Tại vì em cũng từng qua một cái giai đoạn ngay cái thời điểm đó luôn rồi, chỉ là xung quanh em là chỉ biết có gia đình mình thôi. Rồi đứng lên nào, hai đứng lên đây đó. Đây bây giờ mình nhìn nhau đi, nãy giờ mình nói chuyện nhau rất xa xa, bây giờ nhìn gần đó mình cảm nhận cái người đối diện mình như thế nào. Bạn nữ cũng dễ thương và nói chuyện thì cũng lưu loát, với lại thấy em rung lắm. Rung đúng không? Cô có thể nói nhiều hơn em đó, cô có thể quản lý em luôn đó. Em dành hết phần cho cô ấy nói lắm. Đó, em gái thấy chàng trai thế nào? Cái tính anh ấy hơi rụt rè anh, hơi rụt rè nhát, ít nói. Tại vì có thể là ảnh chưa từng trải qua. Đúng nên rồi. có thể là với lại anh lên chương trình nữa anh cũng ngại. Có những cái anh cũng muốn nói nhưng mà không thể tiết lộ được. Không sao anh cứ nói đi em còn biết bấm nút. Không sao anh cứ nói đi em còn biết bấm nút. Cứ nói đi anh. Ảnh hơi run á anh. Rung đó. Rồi em có hát thì tặng cô ấy không? Em bây giờ em rung em không hát. Em gái có hát? Cô gái có đủ mạnh dạn không? Em hát được, thậm chí em hát được cải lương luôn. Rồi hát đi. Nhưng mà em một bài thôi. Kệ nó, hát đại đi. Nhìn anh hát cho nó bớt rung đi nào. Cho bớt rung nè. Rồi. Thà người đừng hứa, thà người đừng hứa, hứa sẽ yêu tôi, hứa sẽ bên tôi đến suốt cuộc đời. Thà người đừng hứa, thà người đừng hứa, hứa sẽ yêu tôi, hứa sẽ bên tôi đến mãi cuộc đời. Em xin lỗi. Thôi được Quá rồi. trời rung. Hai bạn đều rung hết. Hai bạn Về ghế vô ngồi chỗ đi. nè. Nãy giờ chúng ta đã trao đổi với nhau khá nhiều rồi. Chúng ta cũng đã đối mặt với nhau trong một khoảng cách rất là gần. Lan nghĩ rằng là hai bạn cũng đã có thể hiểu được nhau một chút xíu nào đó, cảm nhận được nhau, cảm nhận được rằng là đối phương có phải là người mà mình đang đi tìm hay không. Và sau đó đưa ra quyết định sau 3 tiếng đếm của Ngọc Lan. 1 2 3. Hết thời gian. Chúc mừng. Chính thức chúng ta đã hẹn hò với nhau. Hãy nắm tay nhau nào. Cô gái là hơi chần chờ một chút xíu. Anh ấy hiền thôi. Với lại người đàn ông thì cũng chưa có gia đình, cũng chưa có kinh nghiệm hết. Chính ra em cũng nên không có gì ngại ngùng, cũng nên chủ động chút xíu trong tất cả mọi thứ. Anh nghĩ rằng nếu như mà chàng trai này thuộc về mình thì chắc chắn mọi thứ anh sẽ làm theo em. Em hãy khai thác ảnh đi. Khai thác những cái điểm mạnh tiềm ẩn bên trong con người của ảnh. Rồi, đây là phần quà dành cho các bạn. Chúng tôi sẽ gửi tặng các bạn một món quà, đó là một bộ sản phẩm nhãn hàng Amity trọn gói với các sản phẩm nước lau sàn, nước giặt, nước xả vải, nước rửa tay, nước rửa chén. Nhãn hàng Amity sẽ đồng hành với các bạn trong cuộc sống. Amity, bạn nhỏ của mọi nhà. Chương trình dành tặng hai bạn một phần quà nhỏ là gói Ruby của ứng dụng hẹn hò Speed Couple, vừa được ra mắt với những tính năng nâng niu tình yêu, giúp cặp đôi hiểu và yêu nhau hơn. Đây là phần quà của người đàn ông mà chúng ta sẽ kết nối trong thời gian sắp tới. Hãy giữ món quà nhỏ nhưng tấm lòng to. Dạ, cảm ơn chị. Rồi, hai người cứ nắm tay, đừng buông tay cô ấy ra, nắm tay tiếp đi. Anh run lắm anh. Anh run mà. Anh run lắm. Thì em là hãy nên chủ động nha. Rồi, chúc hai em hạnh phúc. Dạ rồi. Anh cũng hiền, thật thà. Còn tốt bụng hay không em chưa biết. Không tốt bụng Nhân ơi.
hơi đòi nợ. Tại vì đâu đòi nợ là không có tốt rồi. Dạ em tên Phương. Dạ sinh năm 73 anh Linh. 73. Dạ. Phương làm nghề gì? Dạ em hiện giờ em đang làm bên Robinsol, bên bộ phận thu nợ. Thu nợ hả? Hiền vậy sao thu nợ được? Lúc thu nợ có dữ không? Nhiều lúc cái công việc của mình đòi hỏi mình phải chút xíu, mình có chút dạ. Chút xíu dữ hả? Chút xíu dạ. Rồi Phương làm bộ phận thu nợ. Và bây giờ mời bạn nữ của chúng ta bước ra sân khấu. Rồi, bạn giới thiệu về mình. Em tên là Phượng, năm nay em 37 tuổi. Em đang làm công ty dệt may Thắng Lợi chị. Sở trường của em là em vui vẻ, hoạt bát, em thích đi du lịch. Khuyết điểm của em là em không biết nấu ăn. Vậy hiện nay mình đang ở với ai? Em ở với mẹ và em trai. Vậy là rồi mẹ nấu ăn không là hả? Ai nấu ăn cho mình? Mẹ đôi lúc em cũng có vô bếp nữa. Đó bạn có quen được bao nhiêu người rồi? Mình không có nhớ anh nhưng mà Nhiều quá không nhớ luôn. không phải, tại vì nó độ cũng khoảng chừng 1-2 người gì thôi à. Chắc mình cũng hơi khó hay sao á. Anh khó vấn đề gì? Bản chất của mình từ nhỏ đến lớn nó hơi cẩn thận, nó tỉ mỉ, nó cầu kỳ. Anh khó như vậy á, em thì dễ á, rồi liệu của mình có hòa hợp được không anh? Có nghĩa là giờ người ta nói có luật bù trừ đó em. Cái gì em cũng dễ hết trơn, ăn cũng dễ, mà nhất là ăn á, em ăn dữ lắm á. Em á, đặc điểm của em á là em nóng tính thôi, chứ nóng tính nhưng mà cũng mau vui lắm, dễ chiều em lắm. Tới như là mời em một món ăn nào đó là em chịu liền à. Em không bằng lòng gì là em nói liền, em nói tức khắc luôn, em phải nói cho ra lẽ, như vậy là xong thôi, chứ em không để trong lòng ấm ức khó chịu lắm. Có nghĩa đó là mình thẳng thắn thôi. Dạ đó, em cũng cộng tới em phải la nữa, em phải la trước La nữa hả? Dạ. Cái đó không phải gia trưởng đâu, mà là tất nhiên là nóng quá, em la lên vậy thôi. Từ trước tới giờ thì bạn đã có được bao nhiêu mối tình rồi? Em chỉ có một thôi. Có một. Là thời đi học á. Thật sự 37 tuổi là đã Tuổi không đã nhỏ lớn rồi, à, thật dạ. sự là quá lớn để mà chưa lập gia đình. Dạ. Thì lý do gì, mình có tìm hiểu cái nguyên nhân không? Con trai em ta thích phụ nữ dịu dàng, ngọt ngào, nhưng mà không. Đây là lần đầu tiên em diễn đó anh ấy ơi. Anh chưa thấy, chút xíu nữa anh sẽ thấy. Đây là lần đầu tiên trong cuộc đời của em á. Vậy luôn á hả? Dạ, em chưa bao giờ bận đầm hay mang cao gót hết trơn á, nó không tự tin. Nhưng mà ở nhà gia đình mình có hối thúc mình nhiều chưa? Dạ có chứ, nhất là mẹ đó là mong con phải lớn lấy chồng. Mà thực chất ra là em sợ không ai hiểu được cái tính của em á, tại em nóng tính nè, rồi em không biết làm gì hết trơn á ngoài công việc. Cụ thể cái việc nóng, cái lần nào mà em nóng nhất á, cụ thể là cái chuyện gì? Có một lần á, bạn đó mời em đi chơi, xong khi trả tiền anh nói anh quên cái ví ở nhà. Em lập tức em đập cái bàn em đập cái bàn, em nói anh muốn uống nhiều, anh muốn uống nhiều tôi cho anh uống nè, anh đừng làm gì đó với tôi. Đối với tôi á, mấy cái này là chuyện nhỏ, đừng có làm như vậy, kỳ cục lắm. Rồi em bỏ đi một nước luôn. Không ai trả tiền. Em trả xong em đi. Trả xong em dạ. đi. Nóng chi hao tiền tốn bạc. Rồi hôm nay đi thì có mẹ mình đi theo không? Dạ có. Mà mẹ đâu? Dạ mẹ. Dạ con chào cô. Chào cô Cát Tường. Dạ cô ơi, hồi trước giờ cô để sao có đoạn dài vậy, không có bạn trai, cô không kiếm người mai mối trong gia đình hả cô? Khánh Phượng cũng có nhiều mối tình lắm, nhưng mà chắc có lẽ là con bé nó hơi kén, tánh nó thì hơi nóng thật. Thấy hối thúc hoài không được rồi thôi tôi cũng vô qua, thì để cho tự cũng quyết định. Dạ. Cô thấy anh này thế nào? Ăn thua là hai người, nếu thấy hợp thì cứ việc tiến tới thì tôi ủng hộ thôi. Cảm ơn cô rất nhiều. Dạ. Bây giờ anh có đi chơi với người thân không? Dạ có mấy đồng nghiệp làm chung bên công ty. Bên tổ thu nợ đó hả? Chà, nguyên mấy anh luôn á hả? Nguyên một băng này luôn á hả? Quá dữ. Đi nha. băng thu nợ vậy đó hả? Thấy lực lượng vậy là thấy thu được rồi đó. Dạ chào anh với chào chị. Nãy giờ bạn cảm nhận câu chuyện với hai người, thấy họ có đồng quan điểm với nhau không? Có thể đến với nhau được hay không? Theo em thấy là anh với chị cũng có một nét rất là hợp nhau. Người dễ, người khó. Bởi vì có thể sống chung với được nếu mà tính tới chuyện tương lai. Cảm ơn bạn. Anh có yêu cầu gì với cô gái bên kia anh cứ nói với cô ấy. Em chỉ cần cái người bạn gái trước hết là chung thủy. Không thích nhất là cái chuyện giả dối trong tình cảm. Những cái sau đó thì mình có thể mình xí xóa đi cũng được. Ví dụ nữ thì biết nấu ăn thì tốt. Kia cô kia không biết nấu ăn. Không biết nấu lúc được lúc không. Tất cả thì bữa nào cái lúc nào nấu được thì ăn, còn không nấu không được thôi ra ngoài Đi ăn ra cũng nhà hợp. hàng. Mình có cái yêu cầu gì về người bạn trai của mình không? Em á thì không có đòi hỏi gì hết á, chỉ là không có tính vũ phu thôi, biết lo cho gia đình, công việc ổn định, vui vẻ và
thích nhất á là cùng nhau đi du lịch, cả gia đình đi du lịch. Không thích vũ phu, không thích gia trưởng. Có không anh? Dạ không có. Không bao giờ có đúng không? Không Cái đó cũng đừng bao giờ có anh ơi. Vũ phu gia trưởng là đàn ông mình hay mắc phải lắm ha. Tôi xem cô gái bên đây thế nào nha. Trời ơi, cô dễ thương quá. Rồi em, anh kia thật sự rất là chín chắn, ảnh là rất là thật lòng và đang đi tìm một nửa yêu thương của mình đấy. Em cũng hy vọng vậy, tại tuổi em cũng không có nhỏ nữa. Ông cũng còn trẻ dễ thương lắm. Dạ. Bây giờ nghe anh bên kia nói có cảm nhận được gì không? Em thấy anh cũng hiền, thật thà. Còn tốt bụng hay không thì em chưa biết. Không tốt bụng nhưng hơi đòi nợ. Tại vì đâu đòi nợ là không có tốt rồi. Thu nợ là nói vậy thôi, đó là thu nợ công việc thôi. Dạ. Tới cũng đưa giấy tờ văn bản thôi chứ đâu. Còn tao không nợ đưa. tôi trả nợ tôi, không phải vậy. Bộ phận thu nợ. Dạ. Dễ thương không? Thật ra là như thế này, cái vụ nóng tính nó bớt chút xíu. Nè đây cũng nóng tính lắm mà mình phải bớt chút xíu. Dạ. Nam người ta thích cái gì đó gọi là yểu điệu thục nữ thì quân tử mới hiếu cầu. Dạ. Nha. Dạ. Dạ em chào chị Cát Tường. Dạ chào anh hứa là không có vũ phu nha. Dạ hứa. Không có gia trưởng nha. Dạ. Có gì mình trao đổi với nhau thôi, nam nữ bình đẳng anh nha. Dạ. Cho em hỏi câu tế nhị một tí. Bây giờ thí dụ như mình kéo màn lên rồi mình kết hợp, mình hẹn hò với nhau được á. Dạ. Mà hợp nhau á thì khoảng bao lâu thì anh đám cưới được? Có lẽ chắc cũng một thời gian ngắn chị, ví dụ khoảng vài tháng để tìm hiểu thêm. Thôi vậy nói chung là nền tảng là cũng được anh ha. Dạ có cái móng rồi. Có cái móng rồi. Dạ. Dạ. Em Bên nghĩ kia chắc chỉ lo cái vụ mà thu nợ thôi. em nghĩ chắc là được. Anh có thể diễn tả chuyện Dạ. công việc của anh thu nợ là sao, nhiệm vụ của anh là sao? Ví dụ giờ anh đóng vai cái người mà đang thiếu nợ công ty anh đi, anh xuống anh đòi đi, anh nói sao? Dạ thưa anh B gì đó thì em bên công ty tài chính Runsol thì em xuống đây để nhắc về cái số nợ của anh hiện nay là 4 tháng. Biết rồi nhưng mà tôi không có tiền trả. Dạ thì bây giờ anh cố gắng anh thu xếp, hoặc anh có thể anh cho em biết về cái tình hình kinh tế của mình. Tình hình giờ kẹt lắm rồi, cụ thể giờ không có đồng nào để đóng hết trơn á. Em sẽ nhờ đến bên Giờ ông làm gì làm đi, giờ ông làm gì? Giờ em nếu mà anh nói vậy em sẽ nhờ bên công an địa phương của mình hỗ trợ để cho bên công ty em thu hồi lại cái số nợ này. Tôi có gì đâu thu. Em mời anh lên bên công an khu vực. Tôi không lên. Địa phương. Nếu vậy á, em gặp những khách hàng vậy á thì em sẽ về em báo cáo lại với công ty. Sao? Vậy hiền khô à, em ơi hiền khô à. Nghe nó thu nợ dữ dội chứ nó giờ thấy hiền khô à. Mà không dám gì hết trơn. Sao rồi? Kéo màn lên. Cố gắng chị nha. Chúng ta có 2 phút. Nãy giờ tôi thử đóng kịch vậy coi anh hiền, anh giữ thế nào đó. Không có giữ, yên tâm nhé. Chào anh ạ. Anh có. Vâng, em cảm ơn anh. Anh là ở thành phố hay là ở quê? Nhà anh ở Gò Vấp. Em ở đâu? Hồi nãy Em ở quận 12 ạ. Gò Vấp hai gần nhau. Hồi nãy em có nói rồi, hồi đó giờ á thì em chỉ mặc quần jean với áo buôn thôi phải không? Dạ đúng rồi. Giờ lần đầu tiên mình em gì anh là em diện chứ em chưa bao giờ diện. Tại vì hồi nãy em có nói là em dễ, anh hơi khó, nhiều khi sợ. Không, em dễ lắm, chỉ có điều em nóng tánh thôi. Cái lúc mà em nóng tánh, em nói nóng lúc đó là em phải làm cho ra lẽ. Dạ lúc em đó phải làm cho ra lẽ. Rồi xong qua lúc đó là thôi. Dạ xong rồi. Rồi làm cái lúc mà em làm cái lúc thì cái lúc đó anh cố gắng anh chịu đựng chút xíu. Ví dụ giờ nóng quá quýnh luôn rồi sao? Quýnh thì kệ cho quýnh luôn. Được. Mà đâu dám đánh lại. Cái lúc mà em nóng á, thì em cứ việc em nói thì anh sẽ cố gắng anh chịu đựng cho qua cái lúc đó. Thì ví dụ mình qua cái lúc nóng rồi thôi. Dạ. Phụ nữ mà mình phải nâng niu chứ. Cưng vợ không? Dù lấy vợ giờ cưng vợ không? Phải cưng anh. Nhìn bên đây nè, cưng đâu đây? Nếu mà anh có ý đồ lập gia đình đó ý định thì anh là ở chung gia đình hay là mình ở riêng? Ví dụ anh lập gia đình á thì cái người vợ của anh có đồng ý ở chung thì mình ở chung. Ví dụ cái thời gian đầu cái chi phí như thế nào đó mình có thể ở chung gia đình thì nó tiết kiệm cái chi phí lại được chút xíu. Thích ở riêng hay ở chung? Em thích ở riêng rồi. Tại sợ không biết nấu ăn rồi về gây khó khăn cho không em. Cũng sao, ví dụ mà ăn cơm hộp cũng được, cơm bụi cũng được em. Anh nấu nha. Cái gì nấu đường nấu, còn không nấu không được thôi kệ. Tóm lại em thấy anh sao? Em chưa thấy khuyết điểm nào hết. Trước mắt là vậy thôi. Dạ. Cái thời gian ngắn quá thì dạ. Giờ sao em không nghĩ ra lên này. Rồi chúng ta sẽ có 3 tiếng đếm để quyết định. Bấm nút hay không bấm nút? Chuẩn bị. 1 2
và 3. Hết thời gian. Thở vào nhẹ nhõm anh ạ. Rất là hiền, rất là dễ. Chúng ta chỉ cần nhìn mắt thôi, chạm mắt nhau cũng đã biết rồi. Tôi cảm nhận chị ấy là một người rất là tốt. Hãy lo lắng và chăm sóc tốt cho chị ấy nhé. Anh có thể cầm tay chị được không? Cái này là công ty anh nói chứ không phải em nói nha. Công ty anh biểu hung đi. Em ngại quá à. Cái nào hung Chừng nào hôn báo cho anh, chừng nào hôn báo cho anh Linh. Không báo luôn chứ. Nhưng mà bây giờ giữa một anh á là hói thông minh giỏi giang, yêu thương vợ con, với một người không hói đẹp trai mà không thương yêu vợ con, không có giỏi gì hết, chọn ai? Mà ví dụ cái người mà không hói người ta cũng yêu thương vợ con thì sao? Yêu Người thương ta vợ. sẽ chọn cái người không hói. Con nói tiếp đi. Con không thích hút thuốc. Hút thuốc không con? Hút thuốc không? Con không biết hút từ nhỏ lớn Không biết hút luôn. Không cờ bạc rượu chè. Không cờ bạc, nhưng mà rượu chè thì lâu cũng có uống vài bia chứ. Biết quan tâm con. Là quan tâm gia đình á. Đôi khi con quan tâm quá mức thì sao? Quá mức mệt. Con tên là Ngô Đắc Hoàng Thành, năm nay con 26 tuổi. Con đang sinh sống và làm việc tại Bà Rịa Vũng Tàu. Con đang công tác tại công ty Vinakuway, tên thường thép. Con làm công việc cụ thể là gì? Con làm trong nhân viên QC kiểm tra chất lượng ở xưởng cán. Tức là con là kiểm tra chất lượng ha? Con làm kiểm tra chất lượng. KCS đó. Dạ đúng rồi. 26 tuổi hả con? Dạ đúng rồi, con 26 tuổi. Bên lên mình giới thiệu đi cưng. Lời đầu tiên cho phép con được gửi lời chào cô Hồng Vân, chú Huyền Linh và toàn thể mọi người trong trường quay. Con tên là Lê Thị Thảo Nguyên, 24 tuổi. Con là nữ hộ sinh, con đang sinh sống và làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh. Vậy hả? Con làm hộ sinh bệnh viện nào? Dạ, bệnh viện Hoàng Mỹ, Sài Gòn. À, vậy đó hả? Dạ. 24 tuổi. Dạ. Ôi, ôi giỏi giang quá à. Rồi con cho bạn gái biết về ưu điểm khuyết điểm của mình đi. Dạ, ưu điểm của con là vui vẻ, hòa đồng, sống có trách nhiệm với gia đình và trong công việc. Và con có lập trường riêng của con. Còn khuyết điểm là gì? Khuyết điểm của con là hay quên. Tính tình con hay thẳng thắn nên là con quyết định cái gì là con phải thẳng thắn đó luôn. Nên là đôi khi làm người khác lại khó chịu. Với lại cũng hạn chế về nấu ăn. Với lại tính tình của con cũng hay cảm động, hay xúc động, dễ động lòng lắm. Còn con nói về ưu khuyết điểm của mình đi. Ưu điểm của con là con biết làm việc nhà này, nhanh nhẹn, siêng năng, cần mẫn. Còn khuyết điểm của con là chắc là con nóng tính này, con ít nói, cũng sợ đám đông nữa. Vậy hả? Dạ. Con nóng tính cỡ nào con? Em con chẳng hạn, con nói là phải làm cái việc đó cho nó xong đi rồi mình nghỉ ngơi, hoặc là mình làm cái việc khác thì nó không làm thì con sẽ bực bội, con cáu. Có đánh nó không? Lâu lâu con cũng đánh. Con có mấy mối tình rồi? Từ nhỏ tới giờ chắc được 3 mối tình rồi. 3 mối tình? Dạ. Chà, cũng bề dày á. Mối tình dài nhất là được mấy năm? Mối tình dài nhất của con là được 2 năm. 2 năm? Dạ. Cái mối tình gần đây nhất là mới Dạ. chia tay bao lâu rồi? Cũng 2 năm rồi. Lý do? Trong quá trình quen rồi cứ cãi nhau suốt. Giống như bạn muốn mình như thế này, con lại không thích như vậy. Khoảng thời gian rồi con vô đây xong cái xa cách, xong cái cách xa luôn. À vậy đó hả? Dạ. Con vô Sài Gòn là chia tay luôn? Dạ. Lý lịch chúng tôi đã xong. Mời nhà trai giới thiệu về đường tình duyên của mình. Con cũng trải qua 2 mối tình chính thức rồi. Mối tình đầu thì bạn đó đang quen thì cũng được tầm gần 2 năm á. Gần 2 năm. Dạ. Xong rồi con đi làm ở trên này, bạn thì làm công ty gần nhà thì cũng quen một người trong công ty. Còn này xa mặt cách lòng đó. Con làm ở trên này con vẫn chạy về. Về nhưng ta làm chung cơ quan gần hơn, ta không lên trên này, đúng không? Dạ vậy. Mối tình thứ hai. Tình thứ hai thì con cũng quen được hơn 3 năm á. Hơn 3 năm. Dạ. Nhưng mà cuối cùng thì hai gia đình khác tôn giáo không tới được với nhau nữa. Bây giờ con muốn tìm một nửa yêu thương như thế nào? Con tìm cái bạn gái thì ngoại hình dễ nhìn, biết quan tâm, biết lo lắng, với lại biết chia sẻ, có hiếu với gia đình mình chút. Có mẫu hình lý tưởng nào không con? Mẫu hình thì con thích là chị Nguyệt Ánh đóng phim Cổng Mặt Trời á. Nguyệt Ánh Cổng Mặt Trời. Chào con. Dạ chào cô. Con có đạo không? Con thì theo tôn giáo Phật. À, con là đạo Phật. Dạ. Đúng không? Con Dạ con thích đạo Phật. À rồi, con mong muốn cái người yêu của con là giống như chị Nguyệt Ánh. Nguyệt Ánh phải không? Đó là cái mẫu hình con thích thôi chứ không phải là giống như, tại vì đâu ai muốn mong muốn được cái gì là. Nhưng mà nếu được. còn thế về tính tình thì sao? Về tính tình thì bạn gái đó là hiền với lại biết quan tâm thôi, có thể càm ràm một chút cũng được nhưng mà cái gì cũng vừa phải thôi. Hơi nóng tính thì sao? Hơi nóng tính thì con kìm lại cũng được mà. Con làm sao kìm nóng tính chỉ chú ơi? Mình cứ lắng nghe đi rồi kiểu như là mình cứ tạo động lực cho người ta, từ người ta sẽ nghe thôi. Tạo động lực cho người ta khó thêm hả? Kiểu như mình an ủi, mình có thể mình chịu trận nên mình an ủi đi rồi chịu trận hả? Theo chú chịu trận là phương pháp hay nhất. Mình chấp nhận chịu trận đúng không? Ê, chú chịu trận nhiều cũng mệt lắm con ơi. Đừng có nóng với tôi nha, nóng là tôi chịu trận đó. Tôi xem mắt nhà gái cái coi. Đây, xin dạ mời. con chào chú Huyền Linh. Rồi, xin chào cô gái xinh xắn
nước da trắng như bạch tuyết, tóc đen như gỗ mung, khuôn trang đầy đặn. đúng rồi. Nói chung là bà mối sao á, là nhà gái tôi giống vậy đó. Trời ơi. Nhà gái muốn một người yêu lý tưởng mình như thế nào? Dạ con muốn bạn con cao trên 1m7, Con 1m71. Đó. có công việc ổn định, không hối. Không hối. Vô tư, vô tư. Yên tâm đi, hỏi là người khác hỏi chứ còn bên nó không hỏi, yên tâm. Hỏi nhưng ta hỏi hiền hòa, hỏi nhẹ Là nhàng. con hối hả cô? Hả? Con hối. Không, người hai bên đó có 2 người thì một người hỏi, người không hỏi. Con hiểu chưa? Dạ. Còn hên xui, ngồi đó con gặp đi con biết ai hỏi liền. Hỏi rồi làm sao? Ít tóc ở phía trước chú. Hỏi Vậy là đó. thông minh chứ sao? Ủa, chị nó Con thấy gu, không? Những người hỏi là những người lãnh đạo không đó con. chuyện nó gu của mỗi người, người ta đừng hỏi về gu. Đôi khi hỏi cũng là Thì cái chuyện đó là ai cũng biết, những người hỏi là những người thông minh, những người giỏi giang, những người giàu Đúng có, rồi. những người có tiền. Mình Nhưng mỗi người mỗi gu. gu thì gu, nhưng mà bây giờ giữa một anh á, là hỏi thông minh, giỏi giang, yêu thương vợ con, với một người không hói đẹp trai mà không thương yêu vợ con, không có giỏi gì hết, chọn ai? Mà tỷ dụ cái người mà không hói người ta cũng yêu thương vợ con thì sao? Chưa yêu Thì thương ta vợ. sẽ chọn cái người không hói. Con nói tiếp đi. Con không thích hút thuốc. Hút thuốc không con? Hút thuốc không? Con không biết hút từ nhỏ đến lớn. Không biết hút luôn. Không cờ bạc rượu chè. Không cờ bạc, nhưng mà rượu chè thì lâu cũng có uống vài bia chứ. Biết quan tâm con, Là quan yêu tâm thương bạn gia đó. đình á. Đôi khi con quan tâm quá mức thì sao? Quá mức mệt. Cô thấy là cái bạn bên đây á, là những cái gì mà con yêu cầu làm như nó bị dư ra luôn á. Của con là ta gọi là hộ lý, hộ sinh. Hộ lý đó, 24 tuổi thôi nè. Hộ sinh. Hộ Nữ sinh hộ sinh á, nữ hộ tức sinh là á. sao con? Là công việc cụ thể con là sao? Là đỡ đẻ đó hả? Dạ. Có khi nào mình học lên bác sĩ này kia không? Dạ không, cái ngành của con không có học lên bác sĩ. Ủa hộ lý là mình học làm sao? Học ở đâu? Con là giống như điều dưỡng nhưng mà ngành của con là nữ hộ sinh. À, nữ hộ sinh đúng với không? Hộ lý là khác nữa đó. Hộ lý là khác nữa. Hộ lý là làm gì? Hộ lý là phụ giúp tụi con nữa. Hộ sinh là gì nè, những lúc mà mẹ mà sanh em á, có bác sĩ thì có những cô hộ sinh đứng bên cạnh đúng không? Dạ. Rồi bác sĩ cần cái gì hoặc là có cái chuyện gì gấp một cái là nữ hộ sinh là phải hỗ trợ cho bác sĩ ngay và Nếu liền. như mà lỡ giữa đường mà không có bác sĩ đỡ đẻ đó thì con có thể đỡ luôn được không? Dạ được. À, cũng có kinh nghiệm rồi đúng không? Dạ. Hay chứ. Rồi, vậy là được đó. Mà mới có 24 tuổi. Quá giỏi, vậy là giỏi rồi. Sao con nghe con phê không? Dạ cũng ok. Quá trời phê luôn, nói Nhưng mà thiệt với tự con đẻ. luôn. Tự đẻ tự đỡ không được nha con nha. Hôm nay con đi với ai nè? Dạ con đi với ba với lại cái bác của con. Dạ, chào ba. Thôi, chào nhà trai. Dạ, xin chào hai MC anh Quyền Linh và chị Hồng Vân. Kính thưa Chào. quý vị khán giả trong trường quay. Tôi xin tự giới thiệu, tôi là Ngô Đắc Hiệp, là ba của Hoàng Thành. Dạ, anh em mình cùng họ đó anh, Ngô Đặng Hồng Dân đó anh. Dạ. Ba cũng thấy là bạn gái tuổi trẻ nhưng mà có công việc ổn định làm ăn, tính tình cũng hòa nhã, cũng phù hợp theo cái mẫu người của con là mong muốn. Ba cũng mong hai đứa sau tạo điều kiện cho gặp gỡ và hẹn hò và có thể mình tiến xa hơn trong cái chuyện hôn nhân. Và xin cảm ơn chương trình. Rồi, cảm ơn ba. Con đi với ai? Dạ con đi với bạn con. Con đi với bạn con hả? Đâu Dạ. bạn đâu nè? À, chào con. Đây của bạn là có hộ sinh, hộ lý gì không? Dạ giống con vậy đó. À, giống luôn hả? Làm chung cơ quan đó. Nó nghe là mấy nữ hộ sinh toàn đẹp không ha? Nhát gì sao lúc đó đỡ đẻ có nhát không con? Đỡ đẻ mình phải dạy tay chứ ạ. Con nhiêu tuổi rồi con? Dạ con 25 ạ. Trời giỏi quá ha. Bây giờ mấy nữ hộ sinh toàn trai trẻ không à? Con xin chào chú Quyền Linh, cô Hồng Vân và chào quý vị khán giả. Nay con tên là Hoàng Điệp đến cùng với bạn Thảo Nguyên. Qua quá trình giới thiệu con thấy bạn trai cũng khá ok, tính tình có thể kiềm chế lại bạn của con. Nếu như mà anh quyết định chọn thì có thể hai bạn cho nhau cơ hội để tìm hiểu sâu xa hơn xí. Thôi bây giờ mình mở rào cho hai bên gặp mặt đi nha. Bây giờ không gian là của Thành đó nha. Cố gắng giống như tên của mình là hoàn thành nhiệm vụ. Bắt đầu. Dạ em chào anh. Anh thì lên đây có món quà đầu tiên anh tặng em. Dạ em cảm ơn. Đưa cô cầm cái bông giùm cho. Con nhận quà đi xong rồi mở ra coi là gì. Đây là cái chả lụa nhà anh làm từ gốc Huế, nhà anh làm. Gốc mà là Huế tặng- hả anh? Đúng rồi, anh gốc Huế. Dạ em cảm ơn. Chả lụa Huế là bá cháy luôn nha con. Con có mở ra coi bạn gái tặng con cái gì? Dạ con tặng ảnh một cái Một cái khung ảnh.
Hy vọng là hy vọng sau này ảnh hai đứa sẽ trong này. Dạ con nói giùm cho bạn luôn đúng không? Dạ. Rồi con để đây đi con. Mình quay mặt lại đối diện với nhau, cảm nhận về nhau lần đầu tiên gặp mặt thế nào? Dạ con thấy bạn nữ cao, trắng, mặt cũng dễ thương như cái mẫu con ghi trong cái form. Đúng gu luôn hả con? Dạ. Hay quá. Anh quê ở đâu? Anh là quê Thừa Thiên Huế nhưng mà anh sinh ra và lớn ở trong này. Là anh ở trong này luôn, ở Vũng Tàu luôn. Đúng rồi. Ví dụ như mà em làm việc ở Sài Gòn, em muốn anh cũng ở Sài Gòn với em thì sao? Thì cái đó vẫn chấp nhận được, tại vì anh làm ở công ty thì anh đi làm theo ca sản xuất á, có thời gian anh cũng rảnh rỗi nhiều. Ví dụ như anh ở Vũng Tàu, em ở Sài Gòn như vậy á, thì một tuần anh gặp em được mấy lần? Miễn em thích là được. Miễn em thích là được. Anh dự định bao lâu thì tiến tới hôn nhân? Anh dự định thì tầm 6 tháng đến 1 năm hoặc là 1 năm rưỡi, tùy theo cái lúc mà mình cảm thấy cần và đủ để mình tiến tới. Anh có gì hỏi em không? Em làm hộ sinh đúng không? Dạ. Thì bây giờ em đang ở bệnh viện nào? Em ở bệnh viện Hoàng Mỹ Sài Gòn. Ví dụ bây giờ anh muốn em về Vũng Tàu, anh xin vào trong bệnh viện Bà Rịa hoặc là bệnh viện Vũng Tàu để cho em làm, thì em nghĩ sao? Thì em nghĩ là chắc là lấy chồng thì phải theo chồng. Khi trong cái thời gian mình quen biết á, mình tìm hiểu nhau, cảm thấy phù hợp chỗ nào thì mình sẽ tiến tới chỗ đó luôn, để mình tiến tới cái hôn nhân luôn. Ai cũng nói là an cư lập nghiệp mà, cái gì phải chắc chắn mình mới đi. Có thể là đi chậm nhưng mà chắc, chứ cũng đừng có vội mà đi nhanh cho kịp người ta, cuối cùng thì quay lại chả có cái gì trong tay hay là không biết cái gì hết, thì đó cũng thua thiệt nhiều lắm. Dạ. Tương lai xa mình lấy nhau thì ai quản lý kinh tế, tiền bạc ai giữ? Chuyện quản lý kinh tế thì chắc để bạn gái. Con không cầm được tiền. Khi mà con cầm tiền trong tay thì con toàn đi mua tất cả cái gì cảm thấy tốt nhất cho ba mẹ với ông bà anh em, chưa bao giờ sắm sửa mình. Có thể là đi mua cái áo hay mua cái quần cho mình đó, thì thấy tiếc, nhờ bỏ ra vài triệu mua đồ ăn cho ba mẹ, miễn ba mẹ thích ăn cái gì hay là thích cái gì đó là mua. Không có tiếc cái gì hết. Khi hết tháng ba mẹ hỏi tiền gì hết chưa, kêu hết rồi. Em rất thích đi chùa, anh có sẵn sàng đi chùa với em không? Anh rất là thích, tại vì anh cũng thời gian học lớp 11 anh ở trong chùa luôn, vừa đi học vừa làm ở chùa. Thời gian anh rảnh rỗi anh cũng đi làm công quả ở chùa hoặc đi làm công tác từ thiện. Sanh trai gái rồi đó, trao đổi nhau luôn đi. Cái chuyện sinh con thì người ta nói là dù gái hay trai chỉ 2 là 1, chỉ 2 là đủ. Chỉ 2 là 1 lạ lắm à. Tại vì anh là con trai trưởng á, ba mẹ lại muốn là có thể là con trai sinh con trai để mà gọi là nó giỏi, nhưng mà anh là thích sinh con gái hơn, anh thấy con gái dễ thương. Ví dụ như sinh con gái không có được không? 2 đứa con gái vẫn được chứ, tại vì nhà anh 3 là con trai là khỏi lo gì đó. Sinh 2 đứa con gái ngon lắm á. Tại sao không là 2 đứa con gái 1 đứa con trai như nhà tôi? Dù gái hay trai chỉ 2 là 1. Thôi chuyện mà sinh con nhiều hay ít thì vì đó tùy theo vào sức khỏe với lại tùy theo vào cái điều kiện mình có để mình chăm sóc con không. Tại vì sinh ra được phải nuôi được. Dạ. Nhưng mà sinh nhiều thì tốt hơn, tại vì sau này ví dụ là có già thì con cái nó đỡ đần nhau, nó giúp ba giúp mẹ thì vẫn chia bớt cái chia sẻ cái biết trách nó nhiệm có đỡ đó. đần không hay là mình mệt đó. Ở nhà con 3 thằng, thằng nào cũng muốn ở với ba mẹ hết, nhưng mà ba mẹ chỉ cho thằng út ở thôi, còn 2 anh lớn rồi đi ra lập gia đình đi. Là anh là sau này lấy vợ là ở riêng? Đúng rồi, ở riêng. Ba mẹ chỉ muốn ở với út thôi. Dạ ba mẹ muốn ở với út thôi. Sao vậy? Tại vì út ở nhà biết làm việc nhà với lại còn đi học á. Anh có biết làm việc nhà không? Biết chứ. Ở nhà anh thì 3 thằng ở nhà đều chia nhau ra làm, đứa giặt đồ, đứa rửa chén, đứa nấu cơm vậy đó. Ví dụ như mà em trực về em mệt em ngủ á thì chuyện anh đó đơn giản phụ mà. em được không? Cái chuyện đó đơn giản, em về nhà sạch được rồi. Đôi khi anh đi vào nhà thấy dơ nhà vậy chứ anh phải quét liền, chứ đi nhám chân khó chịu lắm. Tại em cũng kỹ tính á, em không thích ở bẩn. Đúng rồi, cái nhà phải sạch chứ. Nếu bây giờ có một cuộc cãi vã đỉnh điểm luôn, Dạ. ai sẽ là người nhường ai? Thì lúc đó thì con sẽ im lặng, có thể là chở em đi đâu đó không mát, hoặc là mua em thích ăn cái gì anh mua về cho em ăn. Rồi con em muốn nói gì em mới nói, khi nào mệt nghỉ. Cái đó tôi tin á, tại vì con trai Huế rất là nhẹ nhàng, rất là nhường nhịn. Đó, ví dụ như bạn Long Nhật của tôi đó. Bây giờ thế này nè, bước tới nắm tay bạn gái ha. Dạ. Nhìn thẳng vào đôi mắt ấy và hát một bài nào đó tặng bạn gái đi. Nắm 2 tay nha. Con rung. Đây là cơ hội các bạn giao lưu cảm xúc với nhau, nhìn đối diện trực diện luôn. Nắm 2 tay, cảm Lần đầu nhận. tiên gặp thì anh hát một đoạn tặng em nhé. Dạ. Ánh mắt yêu thương ta trao phút giây ban đầu, cảm giác yêu nhau cho ta luôn nghĩ đến nhau. Có lẽ hôm nay hai ta sẽ yêu nhau rồi, mình cùng chung lối nhé em người ơi. Anh sẽ bên em ôm em những khi em buồn, anh sẽ du em cho em miên giấc ngủ ngon. Những lúc cô đơn anh vẫn giữ em trong lòng, dành trọn con tim nguyện trao đến em. Hay quá.
Rồi bây giờ vẫn nắm tay, đừng có buông tay ra. Hay ha. Say đắm nhẹ nhàng, mắt hấp hiêm, nhìn xoáy vô mắt của Mắt bạn. gì? Hấp hiêm á, mắt hấp hiêm là gì nè. Đó, hát mà mắt hấp hiêm vậy nè. Đó thì Nhìn cũng có nghe xoáy từ vô mắt hấp hiêm. của bạn. Chết hết. Nãy giờ hai đứa đã nói chuyện cũng nhiều rồi. Cảm xúc của con đối với người đối diện như thế nào? Con thấy ảnh cũng hiền, biết quan tâm mọi người, với là có những cái tính hợp với con. Còn bạn trai muốn nói gì? Anh muốn em với anh chung với nhau cơ hội để mình tiến tới một con đường xa hơn. Anh muốn em trở thành người hạnh phúc nhất. Về vị trí để ta mình nút bấm các bạn. Chúng ta nên kiểm tra lại con tim một lần nữa. Nếu thật sự chúng ta rung động, đừng ngại ngùng, bấm ngay cái nút đó. 30 giây suy nghĩ để quyết định. Bắt đầu. 1 2 3. Hết thời gian. Rồi, hãy nắm tay nhau. Hôm nay thì có ba của bạn trai rồi. Bạn gái nói gì đi? Dạ con chào bác, con xin phép bác cho con với ảnh chính thức quen nhau. Có gì bác nâng đỡ con, bảo vệ con. Có gì bác bảo vệ con. Rồi bây giờ đặt cái hôn đầu tiên lên má của bạn gái đi nào. Thế lắm à? Sao lắm à? Nó gần gần ha. Em cao bao nhiêu? Dạ em cao 1m67 chị. Mặt mày thì sáng sủa, da dẻ rất là mịn màng. Trưởng phòng này chắc ngồi văn phòng không, điều lính đi không quá. Mọi người, em tên là Nguyễn Thị Ái Thi, sinh năm 1995. Em đang sống và làm việc tại Buôn Mê Thuột. Em đang làm việc gì? Dạ em làm ở rạp chiếu phim Starlight. Ở trên Buôn Mê Thuột luôn hay là? Dạ. Từ trên đó xuống đây đăng ký chương trình? Cái lúc em đăng ký là em còn ở trong này, em mới về đó mấy tháng thôi ạ. Bây giờ về đó ở luôn á hả em? Dạ. Là quê mình ở đó. Mời bạn nam giới thiệu. Chào anh Quyền Linh, chào chị Cát Tường, chào bạn bên kia và chào tất cả mọi người, quý vị khán giả. Em tên là Nguyễn Phước Anh Khoa, em sinh năm 1991. Em hiện tại đang làm trưởng phòng kinh doanh của công ty bất động sản. Em làm ở khu vực quận 9. Là quê mình ở đâu em? Dạ, quê em ở Quảng Nam, Đà Nẵng chị. Quảng Nam, Đà Nẵng. Bạn gái bên kia công việc của bạn làm cụ thể là gì hả bạn? Dạ em làm ở rạp chiếu phim anh ạ. Bán vé hay là mình nhân viên soát vé? Rạp chiếu phim vậy là khỏe rồi, có điều kiện mình coi phim rồi ha. Dạ. Nhưng mà bây giờ hai người ở hai nơi kìa. Cái chút xíu người ta sẽ tính của chuyện yêu nhau xa cách mấy giờ cũng gần đó mà. Thì em muốn quen người ở Sài Gòn để em vô lại đây sống với chị ạ. Muốn quen người ở Sài Gòn để vô trở lại đây sống. Trời ơi hay vậy. Điểm mạnh điểm yếu của em đi, bạn gái. Dạ điểm mạnh của em là em biết nấu ăn, hòa đồng vui vẻ, lại thích con nít. Còn điểm yếu của em là lúc em đói em hay quậy lắm, mà quậy thì em hay thích cắn đau lắm. Thường là em cắn ai, đó giờ cắn ai? Cắn ai ở chung với em là em cắn hết. Bạn trai có thích bị cắn không? Dạ, đôi lúc cắn cho nhớ chị. Cắn nhẹ nhưng mà cắn nhây á, cứ cắn hoài vậy á, nhưng mà cắn nhẹ. Rồi còn gì nữa không em? Dạ không ạ. Nhiêu đó là cái đó là điểm yếu đó rồi đó hả? Hơi ham chơi một chút. Đúng rồi, còn nhỏ nhưng mà tại vì em muốn quen một người nào chững chạc hơn để nắng em lại ạ. Em thấy bên bển sinh năm 91 là chững chạc chưa? Dạ rồi, tại vì em đang đi kiếm bạn trai sinh năm 91 hoặc 87. Em thích 2 tuổi đó tại vì nó hợp với em ạ. 91 là vô rồi đó. 91 là vô rồi, thôi khỏe rồi. Rồi bạn trai, điểm mạnh điểm yếu của em sao? Thừa thắng xông lên luôn đi em. Dạ, em thì điểm mạnh của em là tự lập. Em nhanh nhẹn, vui vẻ, hòa đồng. Dạ, hoạt bát, mọi thứ em làm được hết. Em có cái gì em quyết tâm là em sẽ làm được. Em được mấy mối tình rồi? Em được 2 mối tình rồi anh. 2 mối tình. Dạ. Lý do tại sao chia tay? Do là trong cuộc sống có những cái gia đình em nó thay đổi, có những cái xảy ra nó không mong muốn. Cũng gia đình bên kia họ cũng cảm thấy là trước đây thì nó môn đăng hộ đối, tức là hai gia đình đều tốt hết, nhưng mà sau đó gia đình mình không tốt. Nói chung có sự thay đổi mà gia đình bên kia không đồng ý. Không đồng ý. Dạ, nên cô bé đó không có quen em nữa, người ta không cho quen thì cô bé đó cũng không quen em nữa. Tức là cô gái đó nghe lời gia đình. Cô bé cũng nghe lời gia đình, cũng có lén quen em một chút xíu, khoảng 3 tháng. Sau đó là cô ấy phải nghe lời gia đình, tại vì gia đình chu cấp cho cô ấy. Còn em thời điểm đó là đang khởi nghiệp. Còn bên kia? Dạ em cũng trải qua 2 mối tình rồi. Mối tình đầu tiên là quen hơn 4 năm. Trời ơi, hơn 4 năm? Dạ. Cái người thứ hai của em là quen hơn 1 năm. Tại vì cái người thứ hai của em là làm bên nhạc á chị, nên ba má không thích, khi đi sớm về khuya rồi cứ ở nhà một mình hoài vậy sao, rồi sau này mà cưới đó nên thôi cái em cũng chia tay luôn. Chà, vậy anh này chắc ổn á, anh này làm kinh doanh là chắc được rồi. Nhưng mà ba mẹ em có đặt cái tiêu chí gì khi đến tham gia chương trình không, có dặn dò gì trước không? Dạ không ạ. Chỉ cần sinh năm 91
Hợp tuổi. Không, cái 91 với 87 là tự em đặt ra. Nói chung giờ em phải vượt qua hai cái ngưỡng này nè. Một là phải là 91 hoặc 87. Hai là ba má em phải chịu em mới chịu, đúng không? Rồi ngoài ra em còn cái tiêu chí gì nữa không? Muốn để tìm bạn trai. Em thích bạn trai tự lập, không có dựa vô gia đình có chính kiến nữa chị. Rồi. Em thích bạn trai anh ơi. Sao em? Anh biết làm việc nhà không anh? Anh biết chứ, tại vì anh ở một mình mà, thì anh tự làm rồi. Em chỉ biết nấu ăn thôi nha. Thì em nấu, anh rửa chén, anh lau nhà cho em được không? Vậy thôi đó hả? Thì nói chung là em cứ nấu ăn ngon, còn lại là để anh lo. Đó. Em hỏi bạn gái coi giờ em cần điều gì. Có điều gì em không nói thích? chuyện bạn gái đi. Em không thích bạn trai nói nhiều, nói bậy. Nói chung là nói cái gì nên nói thôi chứ đừng có nói bậy quá. Em yên tâm, tại vì anh là gương mà, làm gương mẫu phải làm điều tốt không làm điều xấu đâu. Em đừng lo. Gương mẫu cho ai? Dạ cho nhân viên, rồi cho vợ mình tương lai, cho con mình. Hay. Vậy bạn trai đặt ra cái mẫu tìm bạn gái là người như thế nào nè? Em cũng tìm bạn gái sinh năm 91, 93, 95, vui vẻ, hòa đồng. Rồi bạn cũng khéo ăn khéo nói. Như bạn bên kia em thấy bạn đó khá là khéo ăn nói. Em cảm ơn nha. Ngoại hình. Ngoại hình thì ưa nhìn là được rồi chị. Em thích cô ấy tự lập hơn, thích cô ấy tức là sạch sẽ gọn gàng, thơm tho. Gái nào mà không thơm. Nói gì đâu mà thiệt. Bây giờ có cái điều gì em về ngoại hình em có cái mẫu người lý tưởng gì không? Không hô, không hói, không bụng bự. Anh có hút thuốc không anh? Không, anh không hút thuốc, anh chơi thể thao nên yên tâm. Hỏi anh có hô hói bụng bự dính cái nào không? Có hết luôn á. Hô một đống luôn, bụng bự chảng luôn. Để chị qua coi. Dạ. Dạ chào chị. Cái này cũng kiểu như đang sang lắp mặt bằng rồi kia thôi ha. Không, cũng giống anh Linh cũng chưa, nghĩa là mới cái vùng ven thôi. Vùng ven thôi, ở xa chị. Nó cũng ấy lắm mà. Sao láng mà. Nó gần ha. Em cao bao nhiêu? Dạ em cao 1m67 chị. Mặt mày thì sáng sủa, da dẻ rất là mịn màng. Trưởng phòng này chắc ngồi văn phòng không, điều lính đi không quá phải không? Dạ. Dạ luôn hả? Bây giờ hơi xa chút xíu vậy mình hẹn hò sao? Nếu mà bạn đó ở xa vậy thì em sẽ cố gắng lâu lâu thì em sẽ lên thăm bạn đó. Lâu lâu em sẽ nói bạn em xuống, anh dắt em đi chơi ở Sài Gòn. Lâu là bao lâu? Cô này đẹp lắm. Nói chung là một hai tuần là lên chơi 2-3 ngày về. Vừa 2 tuần cái lên được chơi 2-3 ngày. Bạn này đẹp gái lắm, ráng lên đi cưng. Dạ. Ráng lên, mà có ghen không? Ở ghen xa vậy chị. đâu có ghen không? Không, em nghĩ là em cũng không ghen đâu. Tại vì do là mình khi mà quen á là mình phải tin tưởng và mình hãnh diện cái người mà bạn gái của mình. Được á, anh này được nha, giỏi, tuổi trẻ tài cao. Cảm ơn chị. Được em, rất là có ý chí, vậy là ngon đó. Ngon, đàn trai hơi bị ngon á. Được rồi. Bây giờ bà đàn gái qua phỏng vấn nhiều quá, nóng mặt luôn hả? Dạ. Đến qua phỏng vấn đàn gái ơi, ta đẹp, ta có quyền. Thôi đừng ăn hiếp quá hả? Chứ đẹp ăn hiếp quyền lại chết em. Đàn trai cũng hơi bị ngon lắm rồi nha, đẹp trai lắm mà. Về Sài Gòn được không? Dạ được. Được hả? Mà em muốn ba má em á là nếu mà về Sài Gòn là phải cưới mới về, còn không có vô đó ở nữa. Lên thăm ảnh gì nhà cho đi không? Ví dụ lâu lâu về Sài Gòn chơi 2-3 ngày thì dạ, nhà cho có đi. chứ, bữa giờ em về đây về Buôn-mê mấy tháng, 3-4 tháng là em xuống lại 4-5 lần rồi. Tức là về được, đi lại được, không sao. Nhưng vấn đề giờ thí dụ như ba má em không đồng ý thì sao? Ba má em là sợ em khổ thôi, này đâu có cái gì đâu. Anh không có gì chứ hả? Sao em biết không có? Nghĩa là không có nhiều lắm á. Không có kỹ gì đâu á. Không, anh yên tâm, em sẽ thuyết phục được. Thôi được rồi, em thấy được rồi. Trai tài gái sắc đấy, được. Rồi. Anh thấy hợp lý. Nhà gái bữa nay đi có ai đi cùng không? Dạ có 2 bạn thân em ạ. Chào em, trời bạn cũng xinh quá. Dạ em chào anh Quyền Linh, chào chị Cát Tường và chào khán giả trong trường quay. Em tên là Thu Giang, là bạn thân của Ái Thi. Bạn em có ưu điểm là rất là dễ thương, năng nổ, nhiệt tình, rất là lanh, nói chuyện hơi bị nhiều. Còn nhược điểm là hơi nhõng nhẽo, còn ham chơi. Nhìn thấy anh cũng phong độ, đẹp trai, tác phong chững chạc, công việc ổn định. Em cảm thấy là hợp với bạn em. Cảm ơn em. Bạn trai có đi với ai không em? Dạ em có đi với anh đồng nghiệp. Dạ. Em xin chào anh Quyền Linh và chị Cát Tường. Em là Sơn, cũng là đồng nghiệp của Khoa. Thì ở ngoài thì hai anh em rất là thân, như là anh em trong nhà vậy đó. Đánh giá về Khoa thì em thấy Khoa là một người sống rất nguyên tắc và có trách nhiệm, bản lĩnh. Còn về thì bạn nữ bên đây thì em thấy là những cái mà chia sẻ vừa rồi á, là em thấy là những cái gì mà bạn nữ đang có là cái mà Khoa đang muốn đi tìm. Cảm ơn em. Thôi bây giờ là
do hai bạn thôi ha. Cho đôi trẻ gặp nhau nha, cố gắng nha. Bây giờ là tuổi tác rồi là được hết rồi đó. Dạ. Cố lên, được cái về Sài Gòn ở luôn. Chào em. Em chào anh. Anh bạn em. Em cảm ơn. Chào ấy Thi. Dạ. Em có nhớ tên anh không? Tên Khoa. Cảm ơn em. Tính ra anh cũng không có cao lắm. Anh nghĩ tạm ổn. Đứng lên lại cho cô nhìn kỹ coi. Ta quyết định đi bỏ núi xuống miền xuôi là quan trọng lắm. Dạ. Quay vòng cho cổ coi. Đó, được không em? Dạ rồi ạ. Rồi. Em ở Buôn Ma Thuột đúng không? Dạ. Thì anh biết là đi cũng hơi xa nhưng mà anh nghĩ là khoảng 2 tuần một lần được không em? Dạ được. Thôi 1 tháng cũng được, anh ạ. Lo làm đi anh. Anh sống nguyên tắc là nguyên tắc sao vậy? Thứ nhất là anh có một cái lịch làm việc cho cá nhân mình. Ví dụ như tối 3 5 7 từ khoảng 6 giờ đến 9 giờ á, là anh đi tham gia đánh tennis. Anh sẽ không, cái thời đó anh cũng không có nghe điện thoại của em. Một tuần ta đi chơi, ta nói thứ bảy máu chảy về tim, thứ bảy ta để đi chơi bạn gái, thứ bảy đi đánh tennis, bạn gái gọi không bắt máy là cái lý do gì? Đâu có, nó có lịch chị. Anh làm bất động sản, thứ bảy để đánh golf để làm gì? Ở đó có rất là nhiều người liên quan đến cái việc kinh doanh của anh ấy, mà bỏ thứ bảy cho ta bỏ chuyện làm ăn rất là quan trọng. Thành ra thứ bảy nó quan trọng chỗ đó đó. Chị đúng ngày thứ bảy á, 6 giờ đến 9 giờ em gọi hoài cho chị. Mà em xác định là đi đánh tennis xong là không có đi chơi với em đâu, đi nhậu cho coi. Đó, cái đó hai người tự trao đổi đi. Chị chỉ khơi ra vậy thôi, chiến tranh tụi em tự giải quyết. Đổi được không em, đổi được không? Dạ thì mình sẽ cố gắng thay đổi. Anh chỉ có mê tennis thôi hả, hay mê gì nữa? Anh hả? Anh cũng đi du lịch, đi ăn vặt, rồi đi xem phim. Còn ví dụ như là xe, game, điện thoại hay là cái gì nữa đó. Còn không. Nhiều thứ để mê lắm, anh có mê tennis thôi. Thì anh chỉ mê cái đó thôi. Rồi bây giờ mình hỏi cái chuyện mà thí dụ giờ mình hợp nhau hết rồi, khoảng bao lâu nữa mình có thể kết hôn được? Em thì khoảng bao lâu theo em? Khoảng bao lâu? Năm sau anh mà. Năm sau hả? Tại vì em muốn vô liền. Đối với anh cái gia đình nó rất là quan trọng. Anh muốn có một cái hạnh phúc, nó chọn cưới là cái người đó anh sẽ lựa chọn đến cuối con đường. Nếu như anh có một cái quyết tâm được đi nước ngoài như quen nhau á, thì em có sẵn sàng cùng để gia đình ở Việt Nam mà đi với anh không? Chưa nghĩ tới, nhưng mà em chỉ xưa giờ em ước đó là chụp hình cưới ở nước ngoài. Nhưng mà nói chung là có tình yêu thì đi đâu cũng được anh à. Cảm ơn em, và đó rất là tuyệt vời. Rồi thôi bây giờ nhắm mắt lại và suy nghĩ nói gì. Mời hai bạn. Nếu em là một giọt nước mắt trong đôi mắt của anh á, thì anh sẽ không bao giờ khóc. Tại vì anh không muốn em rời khỏi anh. Chính xác, cảm ơn em. Suy nghĩ thật kỹ nha. Khi các bạn đồng ý bấm nút là các bạn đã trao nhau cái duyên trên sân khấu này trước mặt tất cả người thân bạn bè của bạn. 1 2 3. Hết thời gian. Rất nhanh. Không phải là muốn xuống thành phố là bấm đâu. Anh ấy cũng rất bản lĩnh và có cá tính đấy. Hãy nắm tay nhau đi bạn. Hãy hôn nụ hôn đầu tiên trong ngày gặp mặt này. Rồi, anh hôn em một cái nhé. Dạ. Dễ thương. Quá tốt, tức là để cho con mình đầu tiên là không làm phiền ai, thứ hai nữa cái quan trọng nhất là tự lập ha. Dạ đúng rồi. Rồi, nãy giờ là chị hỏi là nghe hết rồi đúng không? Thôi chắc là mình phải gặp gia đình hai bên. Nhưng mà thấy đàn trai được không? Được À, ấn tượng lắm á. Được. Mấy năm qua anh ế cũng tại này á. Anh này kỳ em hết đâu mà cũng ấn tượng nào hết cho em vậy? Không, cái này mới làm hả? Này chắc nó úp cái gì lên nó hết cái xong cho. Không, em mới bị thắc mắc cái chuyện rối như loạn bóc nội tiết tố. Dạ. Nó mới đụng, bây giờ em đang uống bật. Mới đụng hả? Dạ, bị rối loạn nội tiết tố. Rối loạn. Nhưng mà giờ em hết rồi. Anh tưởng đâu có thằng hớt tóc nó rối loạn chứ. Được rồi, nói chung là ổn về đàn trai đàn gái hết rồi. Bây giờ mình hỏi ý kiến người thân xem sao cái ha. Rồi. Em ơi, hôm nay em tới đây tham gia, em đi với ai? Dạ, em đi với lại bác của em và em gái của em. Bác à? Dạ, chào gia đình đàn gái mình. Dạ, chào MC. Dạ, cô ơi, cô thấy sao? Cô thấy bên đàn trai sao? Coi đàn trai mình, cháu rể tương lai có được không? Ta cùng giới thiệu về lý lịch trích ngang của mình để hai bên cùng nghe luôn nha. Mời em trai. Dạ, em chào anh Quyền Linh, chào em. chị Nam Thư, chào toàn thể quý vị khán giả. Dạ. Em là Ngô Quang Khải, em 29 tuổi, em ở Gò Vấp. Quê em thì ở Hải Dương. Hải Dương, Dạ. bánh đậu xanh đúng không? Dạ đúng rồi. Còn công việc của em thì em kinh doanh bên cà phê với bất động sản.
Ngô Quang Khải. Khải đúng không? Dạ Khải. Khải Hoàng đó hả? Dạ đúng rồi. Rồi Ngô Quang Khải kinh doanh bất động sản với cà phê, vừa bán đất vừa bán cà phê. Mời bên đàn gái. Em xin tự giới thiệu, em tên là Thu Hiền, 27 tuổi, em đến từ Đà Nẵng. Hiện tại em đang làm tư vấn du học và bất động sản. Tư vấn du học và bất động sản. Hiền 27 tuổi. Em hiện sinh sống làm việc ở đâu? Em mới vào Sài Gòn được 3 tháng. Hiện ở Sài Gòn. Em ở quận mấy? Dạ quận 2. Quận 2 làm tư vấn về du học và bất động sản. Tôi thấy hai người này hợp giống quán phở với bán thịt heo đó. Hai người làm chung bất động sản, biết đâu gom thành mối á. Này cũng hợp lắm rồi nha. Rồi cho chúng tôi bên đàn trai biết về ưu điểm khuyết điểm chút xíu đi. Dạ, ưu điểm của em thì em là người vui vẻ, hòa đồng, rất thích thể thao và thích kinh doanh. Thích kinh doanh. Dạ. Là ưu điểm. Vậy còn khuyết điểm của bản thân mình? Khuyết điểm của em thì thật sự nói là em không có năng khiếu về nghệ thuật như là hát hò hay là múa nhảy gì hết. Cần gì em hát hò chi mệt, năng khiếu kiếm tiền là được rồi. Đúng rồi. Đúng không? Với lại kinh doanh là năng khiếu kiếm tiền rồi. Dạ. Rồi còn khuyết điểm gì nữa không? Em nghĩ cái đó là khuyết điểm mà em nghĩ lớn nhất của em. Còn là em thấy rồi là khuyết điểm là không biết hát hò về nghệ thuật đó. Về nghệ thuật. Dạ đúng rồi. Ngược lại anh với chị Nam Thư có khiếu về nghệ thuật nhưng không có khiếu về kinh doanh. Mở quán nào lỗ quán đó. Thôi đàn trai giới thiệu tiếp đi. Dạ. Em thì ưu điểm thì em cũng tương tự như bên bạn nữ. Dạ cũng kinh doanh giỏi ha. Cũng không giỏi lắm nhưng mà ý là em thích. Dạ. Còn cái khuyết điểm của em thì em hay em nói cũng hơi nhiều, hay chém gió các kiểu. Chém gió chém bão rồi đó hả? Dạ thì tính em vui vẻ, nên em hay vui thì thường hay nói nhiều, thì hay chém gió thì nó mới vui. Thì bán bất động sản phải nói nhiều chứ. Dạ. Không có nói sao người ta mua. Dạ. Đúng không? Nhiều khi ta đang ngủ phải gọi ta thức dậy nữa. Ta đang tắm gọi ra khỏi nhà tắm để bán bất động sản luôn, lúc nào cũng gọi hết á. Vậy người ta mới mua, thấy không? Dạ. Nhanh nhẹn là tốt rồi. Bây giờ cho bên đàn gái biết về đường tình duyên của mình đi em trai. Dạ thì em thì cũng có một mối tình mà cũng kết thúc cũng hơn 3 năm nay rồi. Có cũng lâu rồi. Dạ cũng lâu rồi. Bao lâu? Yêu bao lâu? Dạ cũng khoảng tầm 5. Năm hả? Dạ. Có sâu đậm không? Thì cũng vừa, chứ 5 thì cũng chưa sâu lắm. Vừa chưa có sâu. Dạ. Yêu mà chưa có sâu thì nó cũng chưa có tình cảm gì nặng nề lắm đúng không? Dạ đúng rồi. Nhưng mà tại sao em lại chia tay mối tình 5 đó? Thì hồi đấy em thì thực ra thì lúc ấy em cũng không có thích lấy vợ. Em không tính thích lấy vợ hả? Tính em không thích lấy vợ, quen người ta chi tội nghiệp người ta vậy? Không phải, lúc ấy em chưa có thích lấy vợ, vì lúc em mới có 25, 26 tuổi, em vẫn còn trẻ quá, em vẫn còn nhiều điều em phải làm á. Vậy giờ già chưa? Dạ thì em gần 30 rồi, em chắc cũng hơi hả? Dạ cũng bây giờ muốn lấy vợ rồi phải không? Dứt khoát chứ không có quen chơi như hồi xưa nha. Dạ thì em muốn lấy vợ em mới lên chương trình. Lên đây là lấy à? Dạ. Rồi được rồi đó. Một mối tình giờ muốn lấy vợ, bên kia làm sao? Em thì trải qua 2 mối tình. Mối tình đầu tiên thì 3 năm đại học, thì sau đó ra trường thì nói chung hai bạn có hai định hướng khác nhau, thành ra cũng chia tay. Thì sau một thời gian thì em cũng có quen một bạn trai người Mỹ, thì sau lúc đó thì bạn nó cũng có cầu hôn và em cũng định là đi, lúc đó cũng định đi Mỹ rồi. Nhưng mà sau đó thì em có cái duyên với cái ngành về tư vấn du học, thì em làm ở nước Mỹ, em có tìm hiểu, thì sau đó cũng thấy lúc đó mình chưa có thực sự phù hợp để mà kết hôn, nên là em muốn ở đây và em muốn có những cái gì đó nó ổn định về nghề nghiệp trước đã, rồi sau này mình nghĩ tới việc mà hôn nhân sau. Thì đến bây giờ thì khoảng 4-5 năm rồi thì em chưa có quen ai nữa. Tức là em đã từng được cầu hôn. Dạ. Nếu mà em đồng ý thì bây giờ em đã ở nước khác sống, nhưng mà em không đồng ý. Đồng ý giờ chắc cũng 2-3 đứa rồi đó. Thôi có duyên số mà em ha. Dạ. Nhưng mà lý do tại sao 3-4 năm nay mình chưa tìm được người yêu em? Dạ thật ra là cũng có những người ta cũng có những bạn tán tỉnh mình, nhưng mà em cũng thấy đa số thì chưa phù hợp, hoặc là những người cũng có gia đình rồi thì em cũng thấy em chưa có, hoặc là những người bạn độc thân thì em thấy chưa phù hợp với bản thân mình, thì em cũng không có hẹn hò với ai cả. Với lại người ta có gia đình mà người ta tán tỉnh nó kỳ quá. Thôi dạ. Không lấy là đúng rồi đó em. Dạ. Rồi bây giờ mình sẽ đến với cái mối tình này, hy vọng rằng mối tình này sẽ là mối tình cuối nha. Dạ. Bên đàn trai ơi. Dạ em nghe. Đàn trai cho em hỏi là vậy thì hôm nay tới với chương trình thì anh mong muốn tìm được một người yêu như thế nào? Dạ thì em thì cũng đơn giản thôi, em chỉ mong một người
đàng hoàng, chân thành, hiền lành xíu, người đàng hoàng, mới chân là có thành, cùng cái hiền sở lành. thích kinh doanh là em thấy cũng ổn rồi. Vậy thôi, em cũng không có yêu cầu gì nhiều. Cái ngoại hình á, ngoại em hình có mẫu thì hình không. lý tưởng nào không? Mẫu hình thì cũng nhiều, nhưng mà thôi cái đấy cái duyên em cũng không có yêu cầu cái Ví dụ ngoại hình nhiều. mình tưởng tượng cái mẫu hình lý tưởng của mình như thế nào? Em từ bé này em chưa có cái mẫu hình nào. Em thì gặp ai em thấy được là thấy được thôi. Gặp ai thấy được là được hả? Dạ, chứ em cũng không có biết cái hình mẫu nó như thế nào anh. Rồi cũng có nhiều người ta đặt ra có mục đích, một cái Dạ. mục tiêu cho mình, một cái mẫu hình nào đó nên ta hướng tới. Dạ. Còn mình không có, phải không? Dạ, em phải không gặp có. là được, là được, không được là không được. Đúng. Dạ. Cũng được. Dạ. Còn bên kia làm sao? Vậy còn em? Em thì mẫu hình lý tưởng của em là bạn trai phải cao trên 1m7 một chút. Có đam mê về kinh doanh thì em thấy bạn đó cũng thích kinh doanh đó. Dạ. Mình có cao trên 1m7 không ha ông Mai ơi? Chút đo tính chứ tôi thấy cũng được, cỡ hơn á. Rồi gì nữa cưng? Có tính hướng ngoại một chút. Hướng ngoại. Dạ. Thì không có quá bảo thủ, hay là vì tính em thì nó cũng thoải mái. Em thì nói chung là ngoài cái việc làm giờ làm đó thì em cũng hay thích đi du lịch, khám phá này nọ, thì em cũng muốn bạn đó cũng có cái sở thích cùng với mình là đi du lịch. Dạ. Rất muốn tìm một người có cùng sở thích đi du lịch. Đây. Chào bạn gái, dễ thương quá, bạn gái xinh xắn. Cái ngoại hình em có mong muốn thế nào không? Về tóc tai, về gương mặt, về da trắng, da nâu, da đen, da đỏ gì đó. Dạ, nói chung ngoại hình ưa nhìn là được. Tóc dài, tóc ngắn. Em 1m7, tại vì nhà em thì ai cũng cao hết. Thì em cũng mong muốn bạn nó cũng phải cao trên 1m7 một chút. 1m7. Dạ. Tóc tai để tóc dài, tóc ngắn hay là không, tóc tai tém gọn gàng, không có tém gọn gàng, đây gọn dữ à. Đây tém luôn á. Được, hợp lý rồi nha. Em không thích điều gì ở đàn ông? Em thì không quá khắt khe, sẽ là em vẫn thích cho nhậu nhạt được nhưng mà không quá nhiều. Em không thích người đàn ông hút thuốc. Không thích người không hút thuốc hả? Là không hút thuốc, em không thích người hút thuốc á. Không thích người hút thuốc. Dạ. Có hút không? Dạ không anh. Có chích không? Dạ không. Em chích thì xì kè chứ đâu có được như này. Em ơi, rồi còn về tóc tai em có yêu cầu gì đúng không? Đó. Nói chung là tóc tém bình thường, không có dài. Anh đã nói rồi, tém. Yên tâm, tém lẹm luôn. Vậy được ha. Nếu được đồng ý thì hai người gặp nhau á mà hợp lý á thì em nhắm khoảng chừng nào bên đàn trai có thể bước tới được? Dạ, nếu được thì mình có cơ hội mình hẹn hò thì hôn nhân có thể là năm tới chẳng hạn. Năm tới ha. 2020 cho nó gọn, nó tròn do luôn. Rồi, được á, đàn gái dễ thương đó nha, xinh á. Đàn trai chịu bên đó rồi đó. Trời, đàn trai chịu mà bên đàn gái chưa chịu. Qua coi đi, trời ơi, tôi cũng ngon lành chứ bộ. Dạ, chào chị ạ. Chào anh. Tóc tai hơi tém gọn xíu mới cắt á. Dạ, nghe giọng nói thì có vẻ chững chạc nhưng mà gặp mặt thì Còn dễ tim. măng rồi ha. Nhìn mặt rất là baby cute. Chào cưng. Dạ, chào chị. Lý do tại sao mà đăng ký tham gia chương trình? Tất nhiên là chúng ta sẽ tìm người yêu hoặc là tìm vợ ha. Dạ. Nhưng mà bao lâu thì kết thúc, bao lâu mối tình cuối cùng của em kết thúc bao lâu rồi? 3 năm hơn rồi chị. Vậy 3 năm là không yêu ai hết? Dạ không. Dạ. Rồi có ai yêu mình không? Không. Không luôn. Là thật sự ế. Cũng không thực sự ế, tại em nói thật mấy năm trước em không thích tán gái. Ai biết em 3 năm rồi có nhu cầu cái gái gú. Vì gái gú nói gái gú. Đừng có nói gái gú đây. Nói mà không có nhu cầu tìm kiếm tình yêu, bây giờ mình lại bắt đầu muốn yêu. Điều em không thích nhất ở phụ nữ là gì? Em không thích nóng tính. Rồi gì nữa nè? Ỷ lại nhiều. Nóng tính, ỷ lại. Chắc cũng vậy thôi, từ từ tìm hiểu tiếp gì như là em. Vậy còn một cái hình mẫu mà em mong muốn là gì? Em hình mẫu thì là hiền lành đàng hoàng thôi. Hiền lành đàng hoàng. Dạ. Rồi ngoại hình á, còn về chi tiết ngoại hình thì ngoại sao? hình em không có hình mẫu nào hết. Em nói lúc nãy rồi. Là sao cũng được. Sao không được? Không, là em gặp thấy được là được thôi, chứ không có hình mẫu. Cũng được là được. Đơn giản. Chị Thư về được không? Chị Thư là quá được luôn rồi. Hot girl làng hài gì đó, em có đọc báo. Cảm ơn em. Dạ. Bây giờ em đã chuẩn bị sẵn sàng kinh tế gì cho cái cuộc hôn nhân sắp tới chưa? Kinh tế là chuẩn bị cái gì chị? Thì em cũng có mọi thứ rồi. Mọi thứ là có gì? Thì em có nhà chưa? Em có nhà, có xe, có tiền. Có nhà, có xe, có tiền, tiết kiệm chưa?
hay Trời, vậy ta? rất là mạnh miệng. Không, có em tiền. đầu Nhà, tư có thành xe có ra tiền là tôi mê rồi đó. em đầu tư thành ra em cũng không có để tiền mặt nhiều. Dạ, có tiền. Là tài sản thôi đúng không? Tài sản. Tức là chị phải hỏi điều đó để mà nhà gái người ta trước khi người ta về mà ta làm vợ làm dâu, người ta cũng phải hết sức là tìm hiểu cái điều kiện kinh tế làm sao, Đúng như thế rồi. nào, ổn định hay không, hiểu không cưng? Phụ nữ luôn luôn lo xa vậy, không biết lấy chồng có nhà có đất chưa. Rồi bây giờ mà nếu mà lấy về thì có phải làm dâu không? Không, ngày xưa bố em kêu nếu mà lấy vợ thì là ở cách 500 km, tức là đừng có ở gần, nhức đầu lắm, bố em không thích. Tức là hồi em còn con nít bố em đã nói vậy rồi, nên là Hồi cái chuyện đó mà bố khác em ơi, giờ không, bố nghĩ khác lại rồi. Dạ cũng y chang ấy rồi. Y chang luôn hả? Dạ, em không thích nhất ở gần con gái nhức đầu lắm, mà em có mình em con trai mấy đứa em gái rồi đó. Tức không. là sẽ ở gần 500 m. Không, 500 km đó vậy. Tức là ở cách xa, khi nào tụi mày lấy vợ là ở cách tao 500 km. Chắc là ổng cũng chán em lắm rồi, Không, nói hoài không, ổng bực mình không. đúng không? Ý bố em nói là tao là không có làm phiền gì đến mấy đứa nữa, tức là ở cho nó thoải mái. Bố em hay nói kiểu mà Nhưng mà nói còn ngược mẹ em thì sao? Mẹ em thì cũng bảo là ở riêng cho thoải mái chứ ở chung nó không có thoải mái. Phiền đúng không? Là chưa gì ngay. Tức là khi nào mình già mình hết sức khỏe thì lúc đó mình mới phải là mình phải chăm sóc cha mẹ mình, nhưng mà lúc mình bố mẹ còn khỏe thì mình nên ở riêng cho riêng thoải nó mái. Dạ. Ở chung chắc em xin tiền ổng hoài nó không chán gì đúng không? Không, em đâu có giờ. Chưa gì từ nhỏ bố em đã có tư tưởng cách ly sẵn rồi hả? Tức Không. là lấy vợ cái cách ly liền. Cái ý của để bố không em có làm phiền. là nói là muốn tốt cho tụi em á, ý là bố em Chị là hiểu rồi. Chị Sợ đang- ở gần cái con chị cháu đang- nó xin hoài cũng mệt, làm phiền Đúng quá. rồi, chị đang chọc ghẹo em thôi chứ Dạ. thực sự nếu mà tư tưởng vậy thì quá tốt, tức là để cho con mình đầu tiên là không làm phiền ai, thứ hai nữa cái quan trọng nhất là tự lập ha. Dạ đúng rồi. Rồi nãy giờ là chị hỏi là nghe hết rồi Dạ, đúng không? đúng rồi. Thôi chắc là mình phải gặp gia đình hai bên. Nhưng mà thấy đàn trai được không? Được. Được à, ấn tượng lắm á. Được. Mấy năm qua nó ế cũng tại cái này á. Anh này kỳ Em hết ghê. ở đâu mà cũng ấn tượng nào hết cho em vậy? Không, cái này mới bị Mới làm hả? Này chắc nó úp cái gì lên nó hết cái xong còn do. Không, em Anh mới đừng bị cứ thắc mắc cái chuyện rối tóc loạn nội tai. tiết tố. À dạ. Nó mới đụng, bây giờ em đang uống bật lại. À mới rụng hả? Dạ bị rối loạn nội tiết tố. À rối loạn. Nhưng mà giờ em hết rồi. Anh tưởng đâu có thằng hớt tóc nó rối loạn chứ. Được rồi, nói chung là ổn về đàn trai đàn gái hết rồi. Bây giờ mình hỏi ý kiến người thân xem sao cái ha. Rồi. Em ơi, hôm nay em tới đây tham gia em đi với ai? Dạ em đi với lại bác của em và em gái của em. Bác à? Dạ, chào gia đình đàn gái mình. Dạ, chào MC. Dạ, cô ơi, cô thấy làm sao? Cô thấy bên đàn trai làm sao? Coi đàn trai mình cháu rể tương lai có được không? Dạ, kính chào MC Quyền Linh và chào. MC Nam Thư Chào. cùng tất cả các quý vị có mặt trong trường quay hôm nay. Tôi là bác của bé Hiền thì hôm nay đến tham gia chương trình hẹn hò này thì bác thấy là sau khi mở cánh cửa này thì hai cháu sẽ bấm nút để cho nhau một cơ hội và tiến xa hơn nữa. Chúc chương trình luôn được thành công và tốt đẹp. Nhưng mà bác đánh giá coi rể tương lai mình nó làm sao, được không? Hợp lý không? Thì đẹp trai không? theo như là bác nhìn thì bác thấy chàng trai bên đây ấy thì cũng ok, nhưng mà Hiền khi mở cửa ra thì Hiền hãy bấm nút theo con tim của Hiền. Bấm con tim. Thấy ngoại hình vậy được không? Cũng ok. Ok ha. Dạ. Nhận làm cháu rể được không? Dạ được. Được ha. Rồi vậy là ổn rồi đó. Rồi em gái Hiền, mời em gái Hiền. Em có ý kiến gì cho chị mình không? Dạ em xin chào em Quyền Linh và chị Nam Thư ạ, cùng tất cả quý khán giả đang có mặt trong trường quay ạ. Em ruột á hả? Dạ em là em gái của chị Hiền. Chưa em ruột dễ thương xinh Đó. chưa? Nhìn từ em Em ruột có mà người canh yêu canh chưa? cho bà chị nha. Dạ em lập gia đình rồi ạ. Trời ơi, vậy là cầm đèn chạy trước ô tô nè không? Ôi lập gia đình rồi hả? Dạ em vừa kết hôn cách đây 2 tháng ạ. Thấy chưa? Vậy là chị phải nhanh lên nha. Em coi anh rể tương lai vậy hợp lý chưa? Dạ sau khi mà em thấy hai anh chị vừa trò chuyện với nhau ấy thì em thấy hai anh bên này á rất là dễ thương, tính tình cũng hài hước, anh cũng có tính hướng ngoại và độc lập về tài chính nữa, thì em thấy là anh rất là phù hợp. Nếu được thì chị hãy cho một cơ hội để có thể là cùng nhau tìm hiểu nhau ạ. Dạ em xin nhé. Cảm ơn em gái với hát đi. Cảm ơn bác mới là em gái. Rồi mình gặp đàn trai đi. Dạ em có đi với bạn học từ hồi còn nít mà em. Bạn Cũng học là hàng xóm của mấy em luôn đó, đến bây giờ luôn. Dạ, em xin chào MC Quyền Linh và chị Nam Thư và quý vị khán giả.
Em là Bình, bạn của Khải. Tính của Khải thì rất là hiền và vui tính. Thấy bạn nữ bên này rất có nhiều điểm chung với bạn Khải, đó là thích đi du lịch, có tính tự lập cao và sở thích là kinh doanh và cũng là kinh doanh bất động sản nữa. Nên em thấy hai bạn nên cho nhau cơ hội để mình tiến xa hơn. Em thấy Khải có nhiều gái theo không? Khải thì từ nhỏ đến lớn Khải bị nhát á anh, nên Nhát gì? Ý là nhát gái anh. Thiệt không? Dạ. Nhát gái thiệt không? Nhát gái thiệt anh. Dạ. Con trai nó có nhát không? Còn con trai thì Khải rất là vui vẻ, đi chơi với nhau là Khải giống như là cây tấu hài của nhóm anh. Vậy chơi với trai nó có nắm tay con trai không? Khải chỉ nhát với mấy bạn nữ thôi, còn mấy bạn trai thì không nhát. Em và Khải là quen nhau từ nhỏ đúng không? Dạ đúng rồi. Vậy có cái kỷ niệm gì về hồi nhỏ đáng nhớ không cưng? Thì em với Khải là học chung với nhau, học nội trú với nhau á, thì cũng có nhiều kỷ niệm trong trường, vì ăn chung rồi ngủ chung rồi tắm chung. Tắm chung? Tại vì trong trường nội trú á, thì phải sinh hoạt chung, rồi sáng thức dậy cùng giờ rồi đi học xong rồi chiều lại học, xong rồi tối thì về ăn rồi ngủ chung với nhau, tập thể. Vậy thì ở chung như vậy là biết rất nhiều tật xấu của Khải đúng không? Dạ đúng vậy rồi. Cái tật xấu nào mà em nghĩ là xấu nhất? Xấu nhất của Khải chắc là Nói đại đi không sao đâu. Chắc nó cũng nhiều. Trước sau gì cũng biết trước sau gì cũng biết hả? Cái đó cũng không phải là tật xấu nữa, tại vì tật của Khải đó là hay dễ vì hay thương người á, nên nhiều khi bị đi ra đường hay bị dụ. Bị dụ hả? Tức là dễ bị dụ. Anh chưa? Không, ví dụ như bạn giúp đỡ bạn bè rồi, hay nói chung là tại vì tốt quá nên hay giúp đỡ bạn bè á, nên hay bị thương người, hay bị người khác lợi dụng. Vậy đó hả? Cho mượn tiền kia đó hả? Dạ đúng rồi anh. Có cho anh mượn mấy triệu? Còn anh có cho mà em mượn như em làm gì có. Rồi hết trơn chứ. Vấn đề hiểu để cho đàn gái hiểu cái tính tình của đàn trai ha. Rồi em nghĩ là bây giờ thôi mình phải kéo thấy, vào. tất cả mọi thứ được phơi bày hết rõ ràng rồi đó. Bây giờ thôi hai bên gặp mặt đi, rồi tùy hai bạn thôi. Dạ. Mở rào. Bắt đầu đi Khải. Dạ. Rồi. Mình có sức tận mẹ. Chào. Dạ, cảm ơn. Người ta nói chuyện, ta gặp, ta nhìn thẳng vô mắt, không nhìn tìm cái gì dưới đất vậy? Em nhìn cuốn sách. Tôi phải nhìn cái người tặng sách chứ nhìn sách không. Một cái ghế này. Quay qua đây, trời ơi, cái gái nó rối chừng. Bắt đầu đi đó. Hai bạn tặng nhau 2 quyển sách, mình có thể đọc tên quyển sách đó lên được không? Mình tặng bạn cuốn sách là Anh có thích nước Mỹ không? Tại vì anh rất là thích nước Mỹ luôn. Dịch già. Vậy là chưa đọc nội dung câu chuyện rồi. Vậy người ta hỏi anh có thích nước Mỹ không? Nó anh cũng thích nhưng mà thích em hơn. Dở quá. Đọc câu trong đó. Không, về sách này em thì chưa đọc. Em đọc câu gì anh? Kiếm câu nào hay cái đọc. Câu mở đầu à? Lần đằng sau á, Mỹ anh cũng thích nhưng mà thích em hơn. Anh mong muốn người sẽ sống cùng với anh suốt đời là em. Nếu đây không phải là tình yêu thì anh không biết tình yêu là gì. Anh không dám nói những lời như có thể sống chết vì em, nhưng chỉ cần em ở bên, anh sẽ cố gắng bằng mọi khả năng của mình làm cho em hạnh phúc, bảo vệ em thật chu toàn. Công nhận ông đọc cái đoạn đó nhìn nghe xúc động ghê á. Em câu đó chút xíu á, chừng nào bấm nút cho em đọc ngược lại cho bạn gái nghe nha. Dạ. Đúng rồi. Rồi còn quyển sách của đàn trai tặng đàn gái là gì nè? Bao giờ hết én.
bao giờ hết ế? Bao giờ hết ế? Chắc xong bữa nay đó. Chị mượn đi. Xong Bao bữa nay giờ là hết ế. ế? Nhiều tác giả. Nhà có cháu gái chưa lấy chồng, đến chúc Tết làm ơn không hỏi, xin chân thành cảm ơn. Dạ. Không có mấy cái thiệp ở trong đọc nó hay. À có cái thiệp hả? Dạ. Rồi. À đây, có cái thiệp, em đọc đi. Hai cái luôn. Em còn trẻ chán, biết chưa? Vương miệng đội ở trên đầu, những chuyện lấy chồng hết ế, tạm thời để đó đến sau. Không có người yêu thật bình yên, chẳng cần mua sắm đỡ tốn tiền, ra đường chẳng lo phải ăn diện, nằm nhà ăn ngủ sướng như tiên. Trời ơi, cất cái tờ đi. Tờ này cũng đưa nữa. Cái này dẹp không cho. Trong sách nó có anh rồi, nó mặc định. Tờ không có người yêu ngủ nhà làm chi. Không, cái tờ đó tao lựa tao cất đi chứ ai đưa tờ nữa. Giờ biết cái tờ đó trong sách thì cất cái tờ đó đi. Lên đây tìm người yêu mà nó thôi không có người yêu thật là khỏe. Ai viết cái tờ này cũng kỳ thiệt. Rồi bây giờ hai bạn mình nhìn nhau và nói cảm nhận về nhau, và cứ các bạn có 3 phút thoải mái chia sẻ với nhau. Xin mời các bạn. Anh có thích đi du lịch không? Anh đi du lịch liên tục nên anh thích. Em cũng thích đi du lịch, em cũng thỉnh thoảng ngoài nhà việc làm ra thì em cũng hay đi đây đi đó. Như là cũng công việc của em thì em cũng hay đi công tác nhiều nơi, nhưng mà ngoài đó thì em cũng hay tranh thủ có thời gian đi du lịch khoảng vài ngày. Em cũng hy vọng là sau này mình có cơ hội thì mình có thể đi du lịch cùng nhau, tại vì hầu hết thời gian của em thì em toàn đi du lịch một mình thôi. Anh cũng hay đi du lịch một mình mà. Giờ sắp sửa mình đi chung đi. Đấy, còn em thì có cảm nhận gì anh? Nói chung thì em cũng thấy anh nhìn cũng hiền lành. Em có nghe lúc nãy có chia sẻ về là mình có thích kinh doanh với nhau, thì em thấy là mình cũng có một vài cái sở thích đó cùng nhau, thì em nghĩ là cũng khá là hợp nhau. Còn ngoại hình thì em thấy vẫn ok. Còn anh thấy em như thế nào? Em ngoại hình em hơi cao lớn ấy. Ai cũng nói em là to cao hơn. Không, mà như vậy tốt em, tốt. Tại vì em thì em thể thao, em thì hay tập yoga hàng ngày nữa. Thì nói chung là người thì body nó tính ra thì nó cũng so với những bạn nữ thì em cảm thấy mình cũng to hơn những cái bạn cùng lứa với mình. Thì em mong muốn là một bạn, em bởi khi em đến chương trình này thì em cũng nói là em muốn bạn nào cao 1,7 một chút, để khi đứng với em thì cảm thấy nó không có bị tủi thân về ngoại hình một chút. Rồi bây giờ mình sẽ nói về chuyện hẹn hò. Một tuần mình hẹn mấy lần, rồi mình hẹn hò như thế nào, rồi sau đó mình tính tới là bao lâu mình có thể bước tới, và sau khi bước tới rồi thì về kinh tế gia đình mình sẽ phát triển như thế nào, chuyện con cái ra sao. Các bạn cứ thẳng thắn và thoải mái với nhau. Nói chung thì tới hiện tại thì ngoài giờ làm của em ra thì buổi tối thì em cũng thỉnh thoảng cũng hơi bận, thì ngồi rảnh thì em đi tập yoga là chủ yếu thôi, vì trước đây cũng chưa có hẹn hò cùng ai hết. Khi em vào Sài Gòn được 3 tháng thì em cũng chưa đi chơi với ai hết, thì nếu mà mình có cơ hội hẹn hò thì em nghĩ là mình có thể đi một tuần khoảng 3 buổi gì đó thì ok. Anh thì cũng giống em thôi, tối anh cũng đi chơi đá banh với tập gym, chứ anh cũng không có đi đâu hết. Anh thì rảnh, đa phần là anh rảnh. Vì em thấy như Gò Vấp qua đây cũng xa đúng không? Em quận 2 chắc cũng xa. Quận 2 cũng không xa lắm, anh thấy cũng vừa. Gò Vấp qua quận 2 gần mà, mình chỉ cần đi Phạm Văn Đồng. Không, mà Gò Vấp anh sát Bình Thạnh chứ không phải là Gò Vấp cái khúc sát quận 12. Là tới rồi. Nhưng lấy nhau thì kinh tế ai giữ tiền, con cái, quan điểm với con trai con gái thế nào mình bàn luận luôn đi các bạn. Không, cái giữ tiền thì đó là quan niệm mà ngày xưa thôi, chứ em thì em không có, tại vì tiền giờ làm ăn để chứ ai để tiền đâu mà giữ. Anh thì tiền tiêu thì vợ giữ không sao, nhưng mà tiền làm ăn, tiền lớn thì mình đâu có thể giữ trong kết sắt hay là ngân hàng được. Cái đầu tư đúng không? Nó không có ấy được, mình phải chuyển sang đầu tư. Ai giữ trong ngân hàng đó? Không, ngân hàng em cũng không gửi nữa, mình chuyển sang đầu tư chứ. Chứ mẹ chuyển bất động sản đầu tư thôi. Chuyển vô đầu tư hết rồi, nó không chuyển cho vợ chứ. Không, cái tiền xài thì vợ giữ, tại vì tiền xài nó cũng không có gì đáng kể. Trời ơi, không đáng kể nó chuyển cho vợ thấy không? Dạ. Tính hết trơn rồi. Không, còn mấy cái tiền lớn thì cái đó là mình tất cả là đứng tên chung, pháp lý nó đều là chung hết mà. Rồi vậy thì chuyện con cái, em thích con trai đầu lòng hay con gái đầu lòng? Em giờ em con nào cũng được. Có con là vui rồi. Vậy quan điểm tình yêu của em là gì? Thì em
chung thủy, tin tưởng nhau, rõ ràng, đàng hoàng tử tế là được rồi. Vậy còn Hiền? Dạ em thì cũng cần một người chân thành, không có lăng nhăng, không có nhậu nhạt hay là vì bạn bè quá nhiều. Anh không có biết, anh không thích nhậu. Bạn hôm nay em tới đây em có món quà tinh thần nào muốn tặng cho bạn nữ không? Hát một bài hay là đọc một bài thơ, hoặc là rap, hoặc là nhảy, tùy em. Em không có cái năng khiếu gì nghệ thuật, sao mà biểu diễn gì. Em có thực sự nghiêm túc khi em đến đây không? Thì em đăng, tại vì cái tính em thì nó như vậy, nhưng mà em nghiêm túc em mới đăng ký chứ. Chị ngồi ở đây chị chưa cảm nhận được cái sự nghiêm túc và chân thành ở trong em. Thì chị hy vọng là Hiền có thể cảm nhận được điều đó. Nhưng bản thân chị là một người khách quan thì chị chưa cảm nhận được, nên chị mới hỏi em câu đó. Và điều đó thật sự quan trọng, em hiểu không? Và chị nghĩ cảm nhận của chị thì khán giả phim trường họ cũng sẽ cảm nhận được. Và không những khán giả phim trường, khán giả ngồi xem truyền hình cũng sẽ cảm nhận được. Cái điều đó hết sức quan trọng. Bởi vì Bạn Muốn Hẹn Hò là một cái game show kết nối thật sự những người nào có khát khao muốn đi tìm tình yêu đích thực, chân thành hơn một tí, chàng trai trẻ. Em cảm nhận thế nào về cái cô gái đối diện với em đó? Nói chân thành giống như chị Thư vừa mới nói đi. Cảm nhận thế nào về người đối diện và mong muốn điều gì? Dạ thì em cảm nhận thì thấy em nói với cô gái ấy đó, anh thấy em thế nào và đối với anh là em như thế nào, và anh mong muốn sắp tới mình như thế nào rồi đó. Nói thật lòng mình đi. Thì em thấy Hiền thì cũng nhìn cũng hiền lành đàng hoàng, cũng nhìn người cũng tử tế, ngoại hình thì cũng tương đối là cân đối. Nói chung có tập yoga thì em cũng thích con gái tập những thể thao thể dục như vậy. Còn về mấy cái tính cách hay là về mấy cái sở thích thì em thấy gần như là thấy giống nhiều, tương đồng. Về mấy cái như bạn nữ này thích người về cái gì ngoại tâm thì em cũng ghi trong lý lịch, em cũng là ngoại tâm chứ em không có nội tâm. Thì đó là những cái em thấy tương đồng. Em cảm giác có một chút gì rung động với người đối diện chưa? Dạ thì nãy giờ em thấy cũng nhiều cái điểm chung. Về cảm xúc, về rung động của một người đàn ông với một người phụ nữ đó, có một cảm giác gì không? Bởi vì khi mà mình đối diện người khác mình có rung động chút xíu nào đó thì thực sự là nó mới có hiệu quả trong tình yêu. Còn khi mình gặp mình chưa thấy gì á thì nó là câu chuyện khác. Em cảm giác đi thử, mình cứ nhìn Hiền đi, một cô gái rất là xinh xắn, một cô gái thông minh, một cô gái hiện đại. Anh nghĩ rằng Hiền rất là giỏi trong tất cả mọi thứ đó. Em có cảm giác như vậy không? Em có cảm giác chứ. Nhưng nãy giờ em cũng hơi đập nhanh một xíu. Đó, có đập nhanh là được rồi, có rung động là được rồi, đúng không? Dạ. Anh muốn hỏi nói như thế để đàn gái cảm nhận đàn trai đang suy nghĩ về điều gì. Bởi mình đến đây á, ai cũng quan điểm đến đây để tìm một nửa yêu thương cho mình. Dạ. Mình có thể nói vui, nói này kia, nhưng mà mình cảm nhận là tất cả đều cảm nhận thật từ con tim. Dạ. Ha? Em mới nói gì với Hiền trong giây phút này? Mà em sinh năm bao nhiêu nhỉ? 92. 92, ok. Thì em thấy mình cũng nhiều cái tương đồng. Thì nếu mà ấy thì anh em mình cứ gặp nhau. Tại vì anh rất là thích người ở Đà Nẵng. Vì cái người bạn của anh đang làm ăn chung với anh là ở Đà Nẵng. Anh cũng ra đấy chơi rồi. Thì anh thấy con người đấy thì anh có cảm tình với người ở ngoài Đà Nẵng nhiều lắm. Rồi. Đa phần anh gặp ai ở Đà Nẵng anh cũng rất là mến. Rồi, còn Hiền muốn nói gì chúng ta sẽ chờ nút bấm. Hết thời gian. Chúng ta để tay vào em không thấy gì hết. Bên tay trái. Rồi. Khi chúng ta làm bất cứ điều gì, chúng ta phải kiểm tra lại con tim của mình. Còn chuyện tình yêu nó lại quan trọng hơn nữa. Đã đến lúc chúng ta nhắm mắt lại, kiểm tra một lần nữa xem con tim mình có rung động thật sự hay không. Đây có phải là một nửa yêu thương của mình hay không. Bấm nút là phải có trách nhiệm với nút bấm đó. Không rung động, không cần bấm. Và các bạn sẵn sàng nha. 3, 2, 1. Hết thời gian. Xin mời các bạn. Vậy là Hiền không bấm nút. Nhịp tim đã bị lỡ một nhịp.
Hiền có thể nói về cảm nhận của mình. Em cũng thấy bạn chưa thật sự là một người mà em đang tìm kiếm, thì em cần một người nó phải chững chạc hơn một chút, và nó có những cái gọi là cho em một cái sự dẫn dắt trong vấn đề mà hôn nhân hơn nữa, chứ không phải là hờ hững. Đúng vậy. Chàng trai của tôi cũng rất là thông minh, cũng rất nhạy bén, cũng rất giỏi trong kinh doanh. Nhưng vấn đề tình yêu á, chúng ta hãy cố gắng tập trung hơn nữa nếu chúng ta đang đi tìm một nửa yêu thương của mình. Có thể là bạn chưa quyết liệt lắm. Nói như Thư này rất là đúng, bởi vì chúng ta chưa thấy có một sự chân thành đi tìm người yêu thôi, chứ không phải nói bạn là cái gì ở đây. Nếu thật sự mình tìm người yêu thì mình phải tập trung và mình phải chân thành hơn nữa với tình yêu với người đối diện. Và ngày hôm nay thì rất tiếc là chúng ta không có cùng chung nhịp đập con tim với nhau, nhưng không sao. Khán giả truyền hình, rất nhiều chàng trai sẽ bấm nút cho cô gái và rất nhiều cô gái sẽ bấm nút cho chàng trai. Chúng ta sẽ liên lạc trong chương trình Bạn Muốn Hẹn Hò nhé. Chúc tất cả chúng ta sẽ sớm tìm một nửa yêu thương của mình. Đây, món quà của các bạn. Một phần quà của Vinalatex, nệm cao su thiên nhiên. Vinalatex gửi tặng các bạn. Và đây khi mình chọn một món quà nào tặng cho một người con gái, thật sự là nó cũng phải có ý nghĩa của nó. Ngay cái ngày gặp mặt là rất là quan trọng. Nếu như mình chuẩn bị gặp cô gái nào đó thì cũng tìm ra một ý nghĩa nào đó nha chàng trai của tôi. Thật ra nó cũng ý nghĩa đó anh, do cái tên nó hơi vui thôi. Hơi vui. Thật ra rất là ý nghĩa luôn. Và đây là một món quà đến từ thương hiệu Akino, sản phẩm công nghệ dành cho gia đình Việt. Một chiếc nồi cơm điện đây trị giá 350.000 đồng xin gửi tặng đến các bạn. Không có người yêu thật bình yên, chẳng cần mua sắm đã đỡ tốn tiền, ra đường chẳng lo phải ăn diện, nằm ở nhà ăn ngủ sướng như tiên. Cái này là cuốn sách nó ghi anh, cái em chỉ thấy cảm giác mà. Mình đôi khi mình muốn tặng ai cũng được gì đó, mình phải kiểm tra tất cả nội dung xem nó có hợp lý hay không. Đó một trong những cái tinh tế nhất trong tình yêu. Anh nghĩ rằng chắc là em lo buôn bán bất động sản nhiều quá, thành ra là ít có quan tâm điều này. Nhưng hãy quan tâm tình yêu nữa, nếu mình quan tâm tới nó sẽ đến với mình trong bất kỳ lúc nào. Em trai nhá. Đây những thanh sô cô la ngọt như mật của đất sẽ gửi tặng các bạn. Mong rằng chúng ta sẽ sớm tìm được một nửa yêu thương của mình, nó ngọt ngào như những thanh sô cô la này nhá. Một lần nữa cảm ơn các bạn đã đến và tham gia chương trình. Hy vọng là các bạn sẽ sớm tìm được một nửa. Con người cái gen mà ta hối chứ lòng ta tốt, ta hối mà ta thương yêu vợ con người ta hối mà người ta có tiền ngân hàng mà, trời ơi. Rồi cái chị hỏi nè, cái hình mẫu của em á, em mong muốn bạn gái của mình như thế nào? Dạ, cái điều mà em cần nhất ở bạn gái em á là phải hiếu thảo với cha mẹ. Dạ, em thì em chỉ cần vậy thôi, tại vì quan điểm của em là khi một người con mà đã có hiếu thảo với cha mẹ rồi á thì những cái việc khác bạn ấy sẽ ổn. Em tên là Trần Thị Thu Thảo, năm nay em 27 tuổi, quê em ở Trà Vinh, hiện tại em đang sống và làm việc ở Sài Gòn. Em làm ngành gì? Em làm nhân viên văn phòng ạ. Nhân viên văn phòng. Ở quận mấy Thảo? Dạ em đang làm ở Bình Dương anh. Ở Bình Dương hả? Rồi em trai. Dạ, lời nói đầu tiên em xin chào anh Quyền Linh, chị Hồng Vân, bạn gái bên cạnh cùng toàn thể quý vị khán giả. Em tên là Hoàng Nam, năm nay em 31 tuổi. Hiện tại em đang sinh sống và làm việc tại Kiên Giang ạ. Kiên Giang hả? Dạ. Làm đi từ với Kiên Giang lên đây tham gia chương trình. Dạ đúng rồi ạ. Rồi bạn ở Bình Dương? Dạ em hiện tại đang ở quận 9. Em làm ở đây nhưng mà quê em ở Bình Dương phải không? Không, làm ở Bình Dương. Làm ở Bình Dương. Sống ở quận 9 mà quê ở Trà Vinh ạ. Ồ vậy đó hả? Trà Vinh với Kiên Giang là cũng miền Tây đó. Miền Tây nhưng mà có gần không? Cũng không gần lắm, nhưng mà nói chung là từ Trà Vinh đi qua Kiên Giang thì nó khoảng trăm mấy chục cây số, bây giờ có cầu Dầm Cống rồi đi cũng nhanh ha. Đi qua bây giờ phải tính từ Bình Dương chứ. Hả? Bây giờ phải tính từ Bình Dương chứ. Bạn này em làm từ Bình Dương thôi nhưng bạn quê Trà Vinh. Dạ. Đúng không? Bạn làm Bình Dương nhưng mà tối bạn có về quận 9 dạ không? Có. Hay là ở Bình Dương luôn? Về quận 9 ạ. Nhưng mà giờ quê em Trà Vinh còn ai em gái? Dạ còn ba mẹ với hai đứa em ạ. Đúng rồi, vậy còn ở quê chứ mà. Hai đứa em đã có gia đình rồi. Vậy là giờ có đôi khi là mình về Trà Vinh chơi cũng được, ở cũng được mà ha. Dạ. Em ở Kiên Giang làm gì? Dạ công việc của em hiện tại là nhân viên văn phòng ạ. Mà làm cụ thể là cái gì? Dạ hiện tại em đang làm bên BIDV chi nhánh Kiên Giang ạ. Dạ.
Chi nhánh hả? Bữa anh mới xuống hả? Dạ đúng rồi, thứ năm Trời tuần trước ơi, anh mới bữa xuống mới xong. tặng gần 5 tỷ tiền bồn cho Kiên Giang đây đúng không? Dạ đúng rồi. Bữa mua bồn có đem vô khắp mọi nơi luôn. Dạ. Gần 5 tỷ tiền bồn á. Ôm thấy mùa nội luôn, đi cả tuần luôn. Nói chung á là Kiên Giang với Trà Vinh thì thật sự nó cũng không xa lắm đâu. Không có vấn đề gì về địa hình hết á. Nhưng mà em dự định là em lập nghiệp ở đây luôn hay là sao? Hay là sau này là tính về quê sinh sống? Dạ nếu như mà cơ hội đến với nhau tìm hiểu được thì ở đâu thì em sẽ theo đó. Anh ở đâu em theo đó phải không? Rồi bây giờ em nói luôn về cái điểm mạnh và điểm yếu của mình đi. Điểm mạnh của em thì em thích nấu ăn, em vui vẻ, hòa đồng, hoạt bát, nhưng mà tại đông người quá nên em run, chứ bình thường mà gà đúng đài thì em nói dữ lắm. Nói dữ lắm hả? Rồi cái điểm yếu của em? Điểm yếu của em thì em run quá em. Run hả? Sao run vậy, không có run? Nào, nói chị nghe coi. Điểm yếu của em thì em hay dễ xúc động, với lại hay run trước mọi người lắm. Hay run trước mọi người hả? Không sao đâu em, có đó bình thường thôi mà. Có đôi khi ta không quen với đám đông đó, ta run là chuyện bình thường thôi. Em nói chuyện vậy lắm. Ở dưới quê mà em lên nhà ngoại em mà nhà ngoại em chưa tới là nghe tiếng em rồi. Rồi em có cái tật xấu gì không? Ví dụ như là hay ghen tuông hay là hay có nóng em tính? hay ghen. Em ghen dữ lắm, mà nóng tính nữa. Vậy hả? Vừa nhưng nóng mà tính rồi ghen. mà bây giờ cũng bớt ghen. Vậy hả? Cái ghen mà cao điểm nhất là gì? Là làm gì? Làm gì? Thì giận bỏ đi. Giận bỏ đi ra ngoài xíu rồi bò về. Vậy đó hả? Thôi vậy cũng được, nếu mà ghen nóng tính cũng không được, nhưng ghen bỏ đi là được. Còn bạn trai, ưu điểm khuyết điểm của bạn là gì? Dạ ưu điểm của em là sống thật lòng và chân thành. Còn khuyết điểm của em là đôi khi hay quên và cũng hay nóng tính chút xíu. Em nóng tính hả? Thấy mặt em đâu nóng tính đến mức nha. Nóng nhất là em làm gì? Dạ nóng quá thì em xách xe em chạy một vòng hóng gió cho nó mát lại, nó nguội lại về. Cũng không sao. Dạ. Bạn kia nóng dần bỏ đi, bạn này nóng là lấy xe chạy một vòng hóng gió. Được. Em có mấy mối tình rồi? Dạ từ trước tới giờ em trải qua 3 mối tình rồi ạ. Dạ mối tình gần đây nhất thì kéo dài 2 năm và chúng em ngưng được khoảng 1 năm rồi. Ngưng 1 năm rồi. Dạ vâng. Lý do tại sao chia tay? Dạ do có lẽ là duyên nợ nó không có đủ. Không được. Tại sao tụi anh cứ hay hỏi là tại sao chia tay? Để chi? Để chúng ta biết được cái gọi là những cái gì mình chưa làm được cho những mối tình đó, để mình rút kinh nghiệm. Dạ. Để mình bồi đắp cho cái mối tình mới này. Dạ. Thì mình phải tìm ra cái nguyên nhân tại sao chia tay. Chia tay thì thiếu chăm sóc nè, thiếu quan tâm nè, hay là mâu thuẫn về này kia nè, đúng không? Phải tìm ra cái mấu chốt đó thì mình mới bồi đắp cái mối tình mới được tốt hơn. Dạ thì lý do bọn em chia tay đó là có lẽ là do cái phong cách sống của hai bên gia đình chưa được hợp lắm. Dạ. Chưa được hợp có nghĩa là tụi em chưa có tình yêu chưa đủ lớn, còn nếu tình yêu lớn thì thật sự cái đó vượt qua hết. Dạ. Rồi mời đàn gái. Em có mấy Dạ mối em tình? trải qua 2 mối tình. Mối tình thứ nhất là ở quê, sau đó em lên học ở trên đây. Và mối tình thứ hai là cách đây là 3 năm. Cách đây 3 năm rồi. Tại sao lại chia tay? Tại vì do là phân biệt vùng miền. Phân biệt vùng miền là nó sao? người Bắc. Cái bạn kia người Bắc hả? Rồi có nghĩa là yêu xa quá rồi hay không? Cũng ở Sài Gòn nhưng mà gia đình không chấp nhận. Gia đình không chấp nhận. Gia đình bạn đó hay là gia đình em? Gia đình bạn đó là không chấp nhận. Và 3 năm rồi. Chia tay 3 năm rồi. Thì đó chia tay 3. Cái thời gian quen được lâu không? Là 5 năm. 5 năm trời. Rồi sau đó là không chấp nhận mà tụi em phải chia tay. Dạ không, nói chung là lúc đầu quen á là chấp nhận, nhưng mà thời gian sau á là không chấp nhận nữa, nói là quen gái miền Tây ăn chơi. Cho nên là cũng đấu tranh nhiều lắm nhưng mà không được, cho nên em quyết định dừng lại. Có nghĩa lúc đó em mới có 24 tuổi thôi đúng không? Dạ đúng rồi, em đang học, em vừa mới lên học ở trên đây. Rồi và 3 năm là em khép trái tim lại, không cũng có tìm hiểu nhưng mà cảm thấy nó không hợp. Cũng có rồi, tìm hiểu mấy mối tình. Một chút cái gọi là ký ức thôi. Bây giờ mình bỏ hết đi ha. Mình bắt đầu đến với hiện tại. Em gái đang tìm một nửa yêu thương của mình với mẫu hình lý tưởng như thế nào? Chiều cao thì khoảng 1m65 trở lên. Có.
người đừng có mập quá vừa người. Tóc thì hói như anh Quyền Linh được rồi. Hói như anh hả? Là không được hói hay là sao? Không được hói cả anh Quyền Linh là được. Ít quá anh. Hói cỡ anh Linh thôi hả? Dạ. Em Dạ. trời, em gái dễ thương. Em thấy là người gái mà thích hói là anh khoái rồi đó. Còn hói gì kệ người ta. Hói cỡ anh thôi, tức là Không, tại thích vì hói. hiện tại bây giờ á, hói á, cũng cấy tóc được. Đúng không phải rồi. như hồi xưa. Chính xác. Nên... Hói hơn anh chút được không? Hả? Thì cấy thêm. Hói hơn nhiều nữa được không? Hả? Nhiều thì cũng cấy được mà. Trời, hói hết cũng cấy được luôn. Cũng được hói luôn. không quan trọng, quan trọng là tình yêu thương thôi, đúng không? Dạ. Vỗ tay cho em. Tôi nghe khoái hói là tôi khoái liền á. Tôi chịu luôn rồi đó. Nói chung là đàn gái dễ thương quá. Trời ơi, đàn gái số 1 luôn rồi xong. Trời đất ơi, gì vậy? Mắc cười quá à. Bên đây ta chưa có nói một cái điều gì hết trơn trọi. Tôi khoái đàn gái rồi đó, tôi chịu rồi đó. Bây giờ đàn gái là số 1 rồi đó, dễ thương luôn. Để chị coi đàn trai. Qua coi sao? đàn trai đi. Nói chung là hơi hói chút thôi. Có như là ông đụng đến cái nỗi đau của ông gái, là một người nào mà đồng cảm là ông ưng liền. Đúng rồi. Em chào chị ạ. Rồi, bây giờ chị hỏi nè. Dạ. Lý do tại sao mà mình trẻ như vậy mà mình lại như vậy? Dạ, do là hồi năm 2 đại học thì em lên Sài Gòn học và em bắt đầu rụng tóc từ khi đó tới giờ, và cũng đi khám và sử dụng nhiều loại thuốc nhưng mà không cải thiện được. Cho nên em chán, em bỏ luôn. Vậy Hồi hả? xưa đó Dạ. Dân biết không, hồi xưa mấy Linh rồi bị hói nhiều hồi xưa, tại vì mình gội đầu bằng xà bông bột không á, rồi xà bông đá này kia, rồi cái hóa chất nó nhiều quá nó rụng thôi. Với thứ hai, cái bệnh hói nó cũng là một trong những cái sinh lý bình thường của con người, cái gen mà. Ta hói chứ lòng ta tốt, ta hói mà ta thương yêu vợ con người ta hói mà người ta có tiền. Ngân hàng mà, trời ơi. Rồi cái chị hỏi nè, cái Dạ. hình mẫu của em á, em mong muốn bạn gái của mình như thế nào? Dạ, cái điều mà em cần nhất ở bạn gái em á là phải hiếu thảo với cha mẹ. Dạ. Em thì em chỉ cần vậy thôi, tại vì quan điểm của em là khi một người con mà đã có hiếu thảo với cha mẹ rồi á thì những cái việc khác bạn ấy sẽ ổn. Điều này em Dạ. đừng có lo, bất kỳ ai cũng hiếu thảo với cha mẹ hết trơn á. Lâu lâu mới có cái người nào người ta gọi là đột biến gen thôi, chứ không ai mà không hiếu thảo cha mẹ hết trơn á. Dạ. Cô bên Ông bị tăng động rồi. Gặp bé kia xong bây giờ tăng động theo luôn rồi. Hết sức là bình tĩnh. tôi khoái lên cái à. vụ hói á. Thích hói thì tôi khoái rồi đó. Tức là cái người đó em không cần biết đến ngoại hình luôn, đúng không? Không Dạ biết thì em mà Thiệt là lùn rồi không có đẹp, mặt xấu quắc rồi tính sao? Dạ thì thực ra ngoại hình thì đối với em khoảng chừng 1m55 cũng được rồi ạ. Và Em có 1m49 được mà anh. 40 cũng được đi em. cái đó thì giống như kiểu là cái điều mà mình mong muốn thôi, còn khi mà thực tế như thế nào á thì có thể mình thay đổi được mà em. Thay đổi được mà Dạ. em á. Nè. Em hình dung cái bạn bên đây sao? Anh bao luôn, xinh đẹp vô cùng. Em thì Tốt em bụng thì luôn. bạn gái thì ở miền Tây, thì con gái miền Tây thường là dễ thương. Trời, gái miền Tây dễ thương Dạ. số 1 luôn. Còn con trai miền Tây thì Dễ cưng số 1 luôn. là như anh Quyền Linh là số 1 rồi đó. Dạ. Tôi thấy tình hình vậy thôi, để hỏi gia đình đi. Chứ ông này ông nôn nao quá rồi. Ông nôn nao. Bây giờ là em đi với ai à? Dạ, hôm nay em đến với chương trình, em đi cùng với lại anh em đồng nghiệp của em à. Anh em đồng nghiệp. Rồi anh Dạ. em đồng nghiệp ơi. Người miền Tây dễ thương vô cùng. Em chào anh. Alo anh. Mi của Video khách mà. Alo. Rồi. Dạ em xin chào anh Quyền Linh, xin chào chị Hồng Vân, xin chào quý vị khán giả màn ảnh nhỏ. Là đầu tiên em xin chào kính chúc chương trình đó là các anh chị trong ekip thật là nhiều sức khỏe, và chương trình đó là sẽ có tạo ra nhiều cái phần đặc sắc hơn và sẽ có nhiều cái ý nghĩa hơn. Thì em là hôm nay thì hồi tối đó thì hai anh em lái xe từ Kiên Giang đi lên, Nam với em đi lên từ Kiên Giang đi lên, và cũng báo với anh Quyền Linh và chị Hồng Vân á, thì gia đình em rất là yêu thích chương trình này. Hai vợ chồng với hai con á, thì cũng thường hay coi chương trình này vào buổi tối, và
Em đi cái này á, thì bà xã em thì đồng nghiệp của Nam, còn em thì cũng làm trong ngành ngân hàng, nhưng mà hai chồng làm chung ngành, nhưng mà trực tiếp á, là bà xã, nhưng mà bà xã nói thôi anh đi thế em, chứ không thôi thì hôm nay là bà xã và có con gái thì cùng đi nữa, nhưng mà do là bận công việc cho nên đi không được, cho nên em đóng vai thế cách ca đơ. Cách ca đơ cho một cái cảm xúc về dạ. Thì Nam ơi, theo anh chị nhận xét thì bạn gái này rất là hiền lành, rất là chân thành, và cũng cái đồng cảm là cái gì, anh với chị á là cũng là Kiên Giang và Bến Tre, còn em á nếu sau này á thì Kiên Giang và Trà Vinh. Thì hiện tại đó thì cái khoảng cách về cái không gian á, cái quãng đường á, nó đã được rút ngắn lại, chúng ta đã có cầu và em cũng biết lái xe nữa, cho nên là anh nghĩ rằng vấn đề đó không có thành vấn đề. Cái quan trọng là chúng ta muốn á, thì chúng ta tìm giải pháp, còn chúng ta không muốn thì chúng ta sẽ tìm lý do. Anh nghĩ là em nên bấm nút và sẽ chọn và sẽ tìm cho mình một cái người để mà tìm hiểu, và để mà là có thể là sau này sẽ trở thành người vợ. Và cũng nói với em luôn thì Nam cũng rất là cái người con rất là hiếu thảo, cho nên là bạn ấy cũng muốn là cái người vợ của mình hoặc là người bạn gái của mình cũng là hiếu thảo. Và anh nghĩ rằng đàn ông và hiếu thảo là cái đức tính số 1, là hạnh hiếu là hạnh đầu tiên nhất của con người, nên anh nghĩ rằng hai bạn mà kết hợp với nhau là thật là tuyệt vời. Dạ, cảm ơn anh. Cảm ơn nhiều. Em đi với ai? Dạ em đi với lại cha mẹ, Dượng và hai người bạn ạ. Ồ, cả cha cả mẹ cả Dượng. Ba mẹ em ở quê mới lên. Ồ vậy đó hả? Rồi cô cầm micro. Rồi mời mẹ hoặc mời cha. Mẹ đi, mời mẹ trước đi. Cha mẹ ha. Có cha nữa hả? Rồi. Xin chào anh Huyền Linh, chào anh. Dạ chào. Mới chạy Vinh lên luôn hả? Dạ chạy Vinh lên rồi không? Ở Ao Bà Om không? Trên này Cần Long. Rồi mình thấy con rể tương lai này tính tình sao, hợp lý không? Thì nói chung là dòm chung á, thì thấy thì theo tôi thấy cũng là được, để đó cho hai cháu tìm hiểu nhau. Nhưng mà nếu như hai đứa nó hiểu nhau rồi thì khoảng bao lâu thì mình có thể cho đàn trai bước tới? Dạ tùy hai cháu. Muốn sao cũng được hết trơn hả? Già vợ dễ quá ta. Tại vì cháu là gái thứ hai mà đã chưa có gia đình, còn hai em đã có rồi. Còn mẹ thấy sao, cho mẹ nói một câu đi. Thì cũng được đó, để cho hai đứa cháu nó chọn đi. Thấy rể tương lai này hợp không? Cũng hợp. Tóc tai có vấn đề gì không? Dạ không. Tóc tai á, trời ơi bây giờ nhiều công nghệ hay lắm. Đúng rồi. Trời ơi, không đứa cháu được về làm rể là có thể giống ông ngoại vợ á, ngoại vợ hối vậy á. Vậy về chơi với ngoại hợp rồi. Dạ. Có gọi là người cùng cảnh ngộ. Dạ. Rồi cảm ơn gia đình hai bên. Bây giờ mình mở rào. Đúng rồi, mở rào nha. Đây em quay vào đây. Vấn đề gì hết, công nghệ cấy cắm gì được hết. Chào em. Hôm nay anh đến với chương trình thì anh có món quà là đặc sản quê anh gửi tặng em. Dạ em cũng có món quà nhỏ tặng anh. Rồi anh cảm ơn em. Ủa Kiên Giang đặc sản gì vậy em? Đặc sản gì dạ, vậy? Nước mắm anh. Đi. Nước mắm. Dạ. Nước mắm Phú Quốc. Nước mắm hả chị? Nước mắm. Kiên Giang nhiều đặc sản lắm. Còn em tặng ảnh gì vậy? Em tặng ảnh là cuốn sách nấu ăn. Em thì yêu thích nấu ăn á, cho nên là em muốn là sau này có cơ hội thì chúng ta cùng nấu và cùng thưởng thức. Kết hợp với lại nước mắm của anh nữa, chắc kho cá ngon lắm á. Rồi cảm ơn em. Rồi, ngồi đi cưng, hai đứa ngồi nói chuyện đi. Rồi hai em cảm nhận về nhau đi. Anh thấy em sao ạ? Anh thấy em cũng dễ thương, nụ cười cũng khá là tươi. Ủa em làm nhân viên văn phòng là em làm bên lĩnh vực nào? Em làm bên kho. Vậy hả? Rồi thời gian làm của em là như thế nào? Thời gian làm em thì em làm giờ hành chánh. Cũng nghỉ thứ bảy chủ nhật? Không, thứ bảy thì được về sớm. Dạ. Rồi em có hay về quê không? Em cũng hay về quê lắm. Hồi xưa thì xuyên, nhưng mà giờ đi xe máy á, nhiều cũng làm biếng lắm. Đi xe đò thì bị xe, cho nên em chỉ đi xe máy thôi. Vậy hả? Dạ. Từ em là nãy em nói là em làm ở Bình Dương đúng không? Dạ. Rồi em ở đâu? Em ở quận 9.
Quận 9 em ở khúc nào? Ở cái chỗ ngã tư Đức á. Biết rồi. Thì nếu như mà chúng ta cho cơ hội thì anh sẽ hẹn hò như thế nào? Giờ Thì, tính sao nè, từ ở dưới rồi lên tháng được mấy lần nè? Thì thực ra thì đường xá đi từ dưới anh lên trên Sài Gòn và Bình Dương thì cũng bây giờ cũng gọi thuận tiện, cho nên là anh nghĩ nó cũng không phải là trở ngại lắm. Thì, thường công việc của anh thì anh sẽ được nghỉ vào thứ Bảy và Chủ nhật, thì cho nên là một tháng thì có thể là từ 2 đến 3 lần vẫn được. Nếu mà tình yêu đủ lớn á, xin chi nhánh ngân hàng BIDV. Đúng rồi, Chuyển về BIDV Bình Dương luôn. chuyển lên Quá thành phố đơn giản. luôn. Đâu có BIDV chứ, đâu cũng có tiền hết trơn á. Có gì anh lên có hỗ chuyển được trợ không? xin chuyển giùm em. Xin luôn. Tại vì tôi rồi gặp chủ tịch quản trị Phan Đức Tú xin chuyển luôn. Dạ. Được không? Dạ, tại vì là hiện tại ở nhà anh á thì neo người, ba mẹ thì cũng sức khỏe thì cũng không được tốt lắm, cho nên anh xác định là anh sẽ ở Kiên Giang luôn. Thì em nghĩ sao về cái vấn đề là em làm dâu xa? Em chuyện làm dâu thì nó không thành vấn đề, nhưng mà nếu mà tình cảm đủ lớn thì cái gì cũng được hết. Được Cảm ơn đó, em. tình cảm lớn gì cũng được, nhưng mà em ở quận 9 em ở với ai? Em ở với bạn. Ở trọ hả? Dạ. Ở trọ chứ về nhà chồng Kiên Giang đi. Kiên Giang mình đẹp làm sao? Nhưng mà tại vì nếu mà bạn như vậy cũng dễ mà, bạn xác định là bạn về quê bạn này là ở sát bên quê bạn đó đúng không? Đâu ở sát, nó Xa. phải Cũng xa. ở xa. Dạ. Phải đi Ủa, qua quê hai đâu? cây cầu, đi qua cây cầu đi qua cầu Cầu Dầm Cống ạ. Dầm Cống, rồi đi xuống Trà Vinh, đi qua Vĩnh Long mới xuống Trà Vinh. Dạ. Bạn này ở Trà Vinh hả? Đúng rồi. Bánh tét Trà Cuông, bánh canh Trà Cuông. bánh Biết có. rồi, mà cái địa lý Vừa tôi mới sáp dành cầu kè đó. Ôi. Nói chung á là vậy nè, anh nói nghe. Gia đình anh là Kiên Giang phát triển lắm nha em. Kiên Giang giờ cực kỳ phát triển luôn. Phải nói nó như một cái thành phố hiện đại, có sân bay nè, rồi có đầy đủ hết trơn á. Quán cà phê nhiều hơn nhà đó em. sân bay em đi máy bay được, nhưng mà dưới em chưa có sân bay. Mua vé máy bay đi. Đi. Sáng em ra sân bay thứ nhất, em bay có chưa tới 45 phút tới Kiên Giang, anh ra sân bay anh đón, vô ngân hàng rút tiền xài hết. Gia đình anh là con thứ mấy rồi? Anh là con đầu, anh còn một em trai nữa. Dạ. Thì hiện tại em trai anh đang học lớp 12, nó nhỏ hơn anh hơi nhiều. Rồi bây giờ nếu mà tương lai á thì hai đứa đến với nhau thì quan điểm về kinh tế, tiền bạc ai giữ, con trai hay là con gái, hãy trao đổi với nhau luôn đi. Anh nhường cho em trước á. Em hả? Em thì con cái thì trai con gái gì cũng được. Nếu mà con gái thì càng tốt, thì em thích sửa soạn cho nó hơn. Anh dễ cũng thích, mua đồ hơn. Anh cũng thích bé gái hơn. Mặc dù con nít thì cứ con nít là anh thích, nhưng mà vì anh vẫn ưu tiên cho bé gái hơn. Bé gái mà hai đứa còn dễ thương hơn nữa. Hai đứa giống con Mỹ Linh. Thực chất á, anh nói thế này nha, anh thấy cái nụ cười của em á, cái nụ cười của Nam á, nó rất hiền, cái nụ cười rất là phúc hậu luôn á, dễ thương lắm. Nếu mà kết hợp hai nụ cười này đẻ ra con gái đẹp lắm luôn á, nụ cười còn tươi hơn nữa luôn á. Đẻ ra mà nó giống nụ cười của anh là mệt luôn. Đâu Linh cười lại Vân coi coi nè, lên quay bên đây cười coi. Rồi nụ cười của anh Linh rất là phúc hậu đó giống em. nụ cười anh là cũng mệt lắm á. Nó giống thôi nói chung hai đứa nói chuyện đi. Thì khi nào có dịp á thì anh mời em về quê anh chơi cho biết. Nhưng mà em bị say xe thì đi bằng gì? Đừng có sợ say xe, anh chở xe máy đi cũng được nữa. Đi máy được không Nam? Dạ đi xe máy thì đi máy giờ bay. thấy hơi nguy hiểm, đi máy bay cho nó nhanh gọn. Dạ. Vé máy bay không bao nhiêu trơn á. Dạ. Thấy không? Anh Vé đi, máy bay nhiều khi còn rẻ anh hơn đi xe đò lên anh rước em, xong rồi đi máy bay về cho đỡ tốn kém. Vậy cũng đỡ. Được đó. Em về Kiên Giang một lần em sẽ thích thôi. Dạ. Em cũng thích đi du lịch lắm, nhưng mà vấn đề là bị say xe cho nên là hạn chế đi đâu. Đi xe máy thì tới đâu cũng đi được hết. Theo như anh được biết á, nếu say xe thì đi học lái xe.
Và làm Em tài cũng- xế là sẽ hết say. Em cũng định nếu mà có cơ hội thì sẽ học. Nam sẽ tạo điều kiện cho cô ấy học lái xe không? Dạ được ạ. Đó, thấy Dạ. chưa? Được đó em. Được á. Thôi, Anh thấy giọng nói của em thế nào? Giọng nói ở miền Tây thì rất là dễ nghe, nghe cũng ngọt ngào. Giọng của em nó không ngọt ngào đâu, nó khao khao. Nhiều khi mà em nói chuyện điện thoại á, người ta cứ tưởng con trai không mà, cho nên là nhiều khi buồn lắm. như Ủa giọng sao nói đây, kết nhiều hợp với khi- cái mặt dễ thương. Nhiều khi nghe qua điện thoại nó sẽ không rõ bằng nghe trực tiếp. Bây giờ là Nam. Dạ. Em tiến đến cô gái, em nắm tay, em hát một bài nào đó Đúng rồi. ngọt ngào, lấy tình cảm cô gái. Đúng chứ không? rồi, vậy đi. Mạnh dạn lên, chàng trai Kiên Giang, thấy không? Đi gồng quá vậy, đi thoải mái lên coi. Thôi, đến với chương trình á thì anh cũng hát tặng em một đoạn. Mặc dù anh hát không hay nên thôi em gắng nghe ha. Nắm tay, tiến tới nắm tay luôn Em Nam. cũng hát không hay nữa, nhưng mà em thích hát. Xíu em hát em trả lời cho anh. Đúng rồi, không cần hay, quan trọng là cái hát bằng tâm hồn, bằng tấm lòng thôi. Hai Nào, đứa hai đứng đứa lên đề ba đi, nắm tay coi như đi. là Thôi anh xin phép ha. nhìn thẳng vô mắt nhau hát. Sao tự dưng em quên lời mất tiêu rồi. Đừng có hát bài hát ngân hàng BIDV. bị rối á, bị rối á. Hát bài gì? Nắm tay anh thật chặt, giữ tay anh thật lâu, hứa với anh một câu sẽ đi trọn đến cuối con đường, đến khi tim ngừng đập và đôi chân ngừng đi. Thì em yêu ơi, xin em hãy cứ tin, nắm tay nhau thật chặt, giữ tay nhau thật lâu, để hứa với nhau một câu sẽ đi trọn tới cuối con đường, đến khi tim ngừng đập và đôi chân ngừng đi, tình đôi ta cũng sẽ không xa rời. Hay quá. Đáp liền, để nguyên, Rồi đừng có buông tay. đáp lại liền em. Đã nó nắm tay nhau thật chặt thì không có buông. Nắm cho tới Kiên Giang luôn. Em cũng xin hát tặng anh lại một bài. 10 ngón tay ôm tình đắm say, ngón chiếc tim em trao cho tình nhân, ngón tiếp theo là ngón tay mơ mộng, ngón tay vẽ hồng giấc mơ. Thôi được anh. Rồi, cảm ơn em. Nói chung là hai người này á là tự dưng mà nói chuyện về tay hết á. Ngộ lắm, ngón Ghê, tay ghế còn ngồi, đây đúng là rồi. nắm tay. Về ghế ngồi Rồi. đi Nam. Thôi, chuẩn Em bị. gái ngồi đi. Bị. Rồi, bây giờ thì chúng ta đã nói chuyện ha. Kiểm tra lại con tim mình một lần nữa các bạn. Để tay mình nút bấm đi. Kiên Giang và Trà Vinh, Đây. người miền Tây dễ thương vô cùng. Hãy cảm giác thật sự xem trái tim mình nó có rung động với đối phương chưa. Thật sự chúng tôi cũng không ép làm gì với cái sự rung động của trái tim. Nếu không rung động thì không cần bấm. Nếu rung động thì hãy cho nhau cơ hội. Biết đâu chúng ta sẽ tiến xa hơn. Ai cũng dễ thương cả. Chàng trai Kiên Giang rất là dễ thương, chân tình. Cô gái Trà Vinh mộc mạc, đơn sơ, dễ mến. Hai em đều có nụ cười rất là tươi. Nhưng chúng ta phải đưa ra quyết định và có trách nhiệm với quyết định đó. Bấm nút không phải để hẹn hò uống cà phê chơi, hay là bấm nút không phải để vừa lòng bất kỳ ai, mà phải bấm nút là phải hẹn hò và trao duyên với nhau để tiến xa hơn đó. Nó quan trọng lắm nha các bạn. Nếu không bấm, chúng ta để cái nút bấm đó cho người khác. Đừng có bấm vì bất kỳ điều gì. Chuẩn bị. Và bây giờ chuẩn bị nha. Dạ. Sau 3 tiếng đếm nha. 1 2 và 3. Hết thời gian. Ủa, em có bấm không? Sao nó không ăn? Sao nó không vô hả? Để bấm lại coi. Bấm mạnh vô. Bấm mạnh vô. Đó. Trời ơi. Em làm anh giật mình luôn em Thiệt gái Trà tình Vinh. luôn á. Có bấm không? Bấm mấy lần không? Bấm không vô. Bấm không vô hả? Bấm cái ông nội kỹ thuật đi. Bấm mà không vô. Bấm tay vô đi. Tôi lo cặp này ghê á. Tay đi. Nắm đi, nắm tay thật chặt vô. Nắm tay Đúng thật rồi. chặt. Nè, nói thật chất á, anh nhìn cô gái vẫn còn một chút băn khoăn điều gì đó. Nhưng mà anh nói em gái nghe nè, Nam á, rất là chân thành đó nha. Đây là người tốt nè. Vấn đề tóc tai đừng quan trọng,
ha. Cười rất tươi nữa, có tóc nữa, đẹp trai nha. Trời ơi, cái này nha. bây giờ đơn giản lắm. Đúng Thế rồi. anh Chí Tài không? Mỗi ngày một kiểu tóc đó. Thiệt. Đúng rồi. Mà rất đẹp luôn. Đẹp luôn. Ha, không có lo gì trơn á. Nha. Dạ. Mà có băn khoăn không? Dạ không. Đâu có băn khoăn gì đâu, vui. Có đồng minh ở nhà nữa đúng không? Nãy mẹ nói là gì quên rồi. Ông ngoại. Ông ngoại. Trời ơi, về là ông ngoại cứng nhất luôn. Nói sao cho ông ngoại. Ba mẹ với ông ngoại là đồng minh rồi. Ừ, đồng minh rồi, nhưng mà tại vì ba mẹ có đây rồi, nhưng mà ông ngoại đang coi truyền hình. Giờ thưa ông ngoại. Hôm nay có con về với ngoại rồi ngoại ơi. Vui cả nhà nha. Rồi nói gì với ba mẹ với gia đình của bạn gái đi. Dạ chào cô chú ạ. Thì hôm nay con với em đến đây là một cái duyên. Thì con với em cũng mong là sẽ có thời gian để tìm hiểu nhau hơn. Và nếu như được thì sẽ tính chuyện xa hơn ạ. Dạ, con xin phép ạ. Giờ hứa gì đi. Dạ con hứa là nếu như mà thì con tiến xa hơn, con lo. Dạ. Con xin hứa là nếu như mà con mà có duyên nợ mà tiến xa hơn thì con sẽ chăm sóc cho em chu đáo ạ. Nói gì cho ông ngoại vui đi. Coi như ông ngoại đang coi truyền hình đó. Ngoại đang coi đó, chắc chắn luôn đó. Còn không thôi em nói đi, em nói với ngoại đi. Em nói với ông ngoại. Nói không, ông ngoại sao có đồng minh. Nói ông ngoại ơi, ngoại vui rồi đó. Nói ngoại bữa nào về thăm ngoại chơi vui đó. Ngoại em cũng lớn tuổi rồi. Nhưng ngoại sẽ coi đó. Coi ngoại em từ lớn tuổi nhưng mà cũng còn tin lắm ạ. Thì đó. Dạ, thôi bây giờ có nói không? Không nói thì bây giờ thể hiện luôn đi nè. Thể hiện luôn nè, một cái hôn má rất là ngọt ngào cái nè. Dạ, có gì con xin phép cô chú ạ. Anh xin phép em nha. Vô tấn công. Thơm không? Dạ thơm. Không nói thiệt. Nó là tóc tai vừa đàng hoàng, đẹp trai lắm á. Đẹp trai lắm á. Thôi vì đẹp trai đó nha, sáng sủa luôn á. Rất là cao nha, cái miệng tươi thiệt là tươi. Tươi đó. Mà cô này cũng nét rõ ràng lắm nha. Này giống như mà La chút người Khmer đó. Đó, da mặt cũng rất là đẹp luôn á. Mặt này đẹp lắm á. Hai đứa đẻ con còn đẹp hơn nữa, đẻ sớm đi. Dạ. Rồi. Chúc hai em hạnh phúc nha. Dạ. Cố gắng vui lên. Mình phải giữ một cái phong thái, phong thủy nó tươi vui thì cái công việc nó thuận lợi và thành công hơn nữa nha. Dạ. Họ mới đi Kiên Giang bán nước rửa chén nè. Nước rửa chén, nước lau sàn AMVT, nước giặt xả, nước rửa tay AMVT. Các bạn sẽ được sử dụng 1 năm miễn phí nếu như các bạn đăng ký kết hôn nha. Dạ. Chi nhánh dưới Kiên Giang ngay chợ có bán. Đây cưng. Đây là món quà của thép Vina QA, thép Nhật Bản, bộ son môi 5 màu rất đẹp luôn. Còn đây luôn nha, sẵn của thép luôn nè. Còn đây á, là nếu như các bạn kết hôn thì các bạn sẽ có một cái phong bì giá trị tiền mặt là 20 triệu của thép Vina QA làm quà tặng cho các bạn nha. Mỗi đứa sẽ nhận được một phần quà của Mắc Hair, vi uống mọc tóc, ngăn ngừa rụng tóc. Thôi này để trao cho luôn, cho hết luôn đi. Dành cho nó hết luôn, bữa nào tặng thêm mới nữa. Sau 1 năm khác luôn. Anh nhớ tài trợ giùm em nha. Có, anh xin tài trợ luôn. Không, thiệt mà cái này tốt lắm á. Cái này uống vô là nó uống mọc. vài bữa mọc từ dài. Nếu như mà nó có rụng hết bắt đền Huyền Linh. Được, anh lo cho. Không? Cao lắm mượn bồ tóc giả của Hồng Dân 10 triệu. Trời ơi, tôi chán cái ông mối ông Mai này lắm luôn á. Chán trường. Tất cả bây giờ, tất cả em yên tâm đi. Dạ. Trời ơi, cầm giùm bạn đi. Đưa bạn kia cầm cái kia kìa, lên lấy giùm chân tay. Rồi. Ông làm như ông soi tôi, ông chết thì sao đó ông Linh. Nói chứ tại anh khoái câu nói của em là thích hói, kệ nó hói nhiều cũng thích ha. Sửa được mà. Rồi, thôi chúc hai đứa cố gắng tìm ra điểm chung để ở chung suốt cả cuộc đời này luôn. Dạ. Vậy đi ha. Dạ. Rồi về Kiên Giang chạy Vinh chơi đi mấy đứa. Dạ, cảm ơn anh, cảm ơn chị. Rồi chúc hai đứa hạnh phúc nghe cưng. Dạ. Rồi là gì thăm chi nhánh VIDV Kiên Giang nha. Dạ, cảm ơn anh. Em đi trước đi, em đi trước đi. Thành công mỹ mãn, thực sự là thành công mỹ mãn. Cái cặp này mà ráp vô trời tôi vui dễ sợ luôn.